out of Goro if I sit here and wait. Wait, Just swinging. Swinging indeed. And Does he need a cameo? Is this a complete character? He's doing this thing right now. He has all the tools necessary, and you already see off rip in certain situations where Get Wrecked didn't want to quite go in to do certain things because he's scared of that hit. Don't get parried on, bro. It gets a throw. All right. Shadow kick into no punch? No, he just down threes instead. Waiting. Oh no. Oh my god, bro, parry, bro. It's not unsafe. It's not unsafe. Not with hype mode on. Come on. Parry's so good, and he still turns down, wanting to throw on block. Nah, brother. Oh, wait, the 1-2. Wait a minute. We can stop this momentum right now. Get wrecked. Setting up the hat. No way. What? How did he go to the other side? Press. Gonna up block that? No. Didn't need to. Reversal punish. Easy peasy. My goodness. Game number 1 going to Zombat. We've seen Get Wrecked kind of move around very passively on the character select screen. A few other characters. I don't know if that's going to be the case here, though. The Liu Kang just looked so good against Poles, just locking down the options, keeping Sento at bay, and just kind of dictating that pace, you know, in the strike throw game. And that's really what Liu Kang does the best. Oh, he does definitely the best with the strike throw, but the strike throw negated by that parry, it becomes kind of problematic. You got to change the game plan. Do I delay my mids? Do I start neutral jumping just a tad bit more to bait out the parry? Do I just throw out the armor? What do I do? What do I do with this man with 4 arms constantly coming out of nowhere and smacking me? This sucks. There you go. That's what you do. Here comes the projectile. Backing off, and that's the other key too, is he hits him, gets the damage, gets the life lead, and then plays the mid-range game. And that's the thing with the shadow kicks too, is he's gonna have to sacrifice bar and a little bit of damage to get through your offense, but once he has that hit, he's super plus, and he can just make so much more happen. So it's not really over. It's not really a tit-for-tat thing. Back throw for the throw mix, just in case he did tech. Most likely would be teching towards the corner. Ooh, poking the special with breaker immediately. Get out of there. Oh, armor's through. He saw the gap. Too much space. Not sure what he's really baiting out there, but gets the conversion. That wonky little air-to-air exchange. Zombat's offensive right now. It's looking just like we just saw it round 1. But wait a second. No, you. No. Not like this. You never want to go down in this way. The mid check. He might be dead. If he's not dead, he's going to be very close to it. And here comes more pressure. You do have a bar for waking up, but you do have to, you know, armor through something. So is that really going to be the best decision? Okay, we're going to me projectile. Nope. Shadow kick. Shadow kick is always going to come through. And Zombat, quick 2-0 up right now in the losers finals. So like he really wants that run back against Ninja because he said, you know what? I had him. I really did. I think I can make the adjustments. But Get Wrecked. If you want a fighting chance, if you guys like Get Wrecked, you need to give him his spirit right now, okay? He needs it. Down 2-0, losers finals. And that's the thing too, is that Get Wrecked was, I feel like, just constantly playing through here. When you go through the lower bracket, you have to go through more matches, whereas Zombat was taking a little bit more passively, had a little bit more time to, you know, recharge the batteries. And here's the switch that we were thinking about possibly going to Johnny Cage, still sticking out with the Lao hat, even though it did get nerfed. You know, that's just kind of one approach that certain players will do. If something gets nerfed, hey, I can adjust, I can keep going, I'm very comfortable, I'm familiar with this still. You know, and it's not so easy to just kind of jump around and learn new cameos, learn new characters. And make those adjustments. Yeah, sometimes you just gotta fight it out. Fight it out with what you know. What he knows is Johnny, but however, Zombat knows Johnny pretty well as well. And oh no, getting opened up, got the girl to extend it as well. This ain't looking too good in the corner right now. No cojones. Oh, no, he's taking away everything. Armor. It's gone. He's gonna do it again. Flawless.
We're getting a flawless. He didn't touch him yet. He didn't touch him yet. Don't do it to him, Combat. No, it's not gonna happen. He's not gonna get a flawless. He's gonna get a flawless. Ah. Brother, you can't be whipping like that though. Not fighting your demons in front of all the statues in front of your mirror. Okay, you know what? Never mind. You got it. Who? Who are you swinging at? Who? Swinging at the man in the mirror, but it's not enough. I'm swinging. Okay. Yeah, Down one doesn't get. He got it. doesn't get checked there. That down one. I hear that jump kick. You know better. This is your character. Come on. Oh my God! Still turns to mid afterwards. Get ready to breaking. Yes, sir. Kung Lao, thank you for the assist, but can you do a little bit more for me? This guy is walking me down. Oh, wait. Oh, he's doing a little something. He's worried about parry. Oh, get past it. He got past it with a punish, but the punish was a little on the lower side. Just a regular down one for some plus frames. Oh boy, hype meter. Hype is activated. It's going to be some time thrown away though with that throw. So he goes. Good throw game. He knows that he's willing to take the throw because he's so scared of hype. I think that's going to be it for him. Whoa, drops the ender. Oh man. Zombat looked completely different from that first set. He's like, yeah, you know what? I don't even know why I gave you a game that first time. I'm locking in. He's locked in. He's locked in and ready for Ninja, I think. Yes, he really is. I don't. 3-0 to take it over, get wrecked. Are you ready for Ninja? I don't know. Who's ready for Ninja at this point? Very few people. Very few people are ready for Ninja, but I think Zombat could be one of those. Do you think Ninja's okay? But remember that winner's set, it danced around a little bit. It started off with the Raiden mirror, and it ended up with Ninja clutching it out with Liu Kang at the end. So is Ninja going to start with Liu Kang? But before we go to that, big shout outs to Mountain Dew for powering our instant replay machine as we get to kind of relive these awesome moments throughout the set. But this set was honestly very one-sided. All Zombat. Moments. You talking about the Zombat like highlight reel? Some awesome moments. It was just Zombat doing some work right now. No awesome wreck at all, but like, man, he just knew. He knew. I mean, look, keeping it close there at the very, very end, it could have gone either way, but Zombat just on point, even in the mirror match, even against Liu Kang, like just perfectly calling out the throw attempts, the very brave decisions to let go of block, hoping a throw would be coming, and just challenging with mids. Zombat was all over it. For it. I'm so hyped to see it. I guess could not tell you how this is going to end up either way. So it's going to be tough. I feel like a reset is definitely possible. Zombat definitely has some great momentum going on. Like you said, it was 3-2 in that winners finals, back and forth affair. It just came down to the last decision. Yeah. So it was close. Yeah, it can go either way. I really feel like it. And that's what I love to see. You know, you don't want to see it like so one-sided. You don't want to see it like and you know, as the games evolve, like people learn things, and it's so easy to say like, yeah, Ninja Killer is just Ninja Killer. They're a completely different, you know, warrior. They're a completely different combatant. Like they do things that nobody else is doing, and I will never be as good as them. But you know, Zombat cemented himself in that circle, playing with players like Sonic, playing with players like Ninja, and just, you know, putting in that work. And it's not that many people in this world can say they can go 2-3 with Ninja Killer. Not too many people at all. It's definitely a tough challenge to go
just go with in general. So Yeah. it's going to be interesting to see the matchup and everything like that. But guys, thank you guys for so much for the support. Remember, you guys can sign up for the other Pro Cup events that's going to be coming up in the future. For That's right. Number 3 that's going to be coming up, and make sure you follow NRS Esports as well. Big shout out to production, Nintendo Media, all the guys that's been helping out in the background, been doing such a good job. Make sure this thing can run smoothly. Shout outs to Mountain Dew, shout outs to WB. It's honestly a great time. And man, it's I can't tell you how this set is going to go for real. I truthfully cannot. I mean, it's Ninja has just been one of those players that, again, like Liu Kang is that core, and you love to see it. It's kind of like, you know, rooting for the underdog. And again, looking back at like what Ninja Killer was at their inception of a player, they were someone who was like infamous for being so good at Mortal Kombat X after Injustice 2 was released, after all the good, quote-unquote good players moved on. Ninja Killer was still playing MKX, and everyone's just like, well, hold on a second, this guy is probably the best Mortal Kombat player out there. And everyone was like, no, he's just online, he's not playing the current game. And then MK11 came out, it set the stage perfectly, and Ninja Killer cemented himself as one of the best Mortal Kombat players by being able to do what they did. If they're not playing any games off Rift Armor, it's going to be immediately Go Roll, Johnny, and Liu Kang Chameleon. Hello everyone, and welcome back to the Mortal Kombat 1 Pro Competition. I'm History Behind the Warrior, joined by none other than Falcon on commentary, as we come into the final finale of what looks to be a very interesting Pro Comp. And a final finale it's going to be, because we have the third Middle Eastern regional qualifier over here to set up for the regional finals that we've got coming up very, very soon. But this is going to determine who from the Middle Eastern side is going to be able to make it into final combat, which is going to be later this year. But let's take a look over the bracket. Are there any names in here that stick out like a sore thumb to you? Oh yes, I mean, currently, right now, the person who's spearheading the charge is Tekken Master. Currently tied at the very top with what I believe is Scorpion Prox. He looks to be in the strongest position because he's just been a dominant force. You know, obviously winning UFA and winning every single one of these, he is in the best position right now. But of course, we can't take away from some of the other players that are on winner's side because they are there for a reason. Reaper and Faysal, both players who've shown they are incredibly capable in the online format. We also have some new faces over here in the top 8. You'll see Shady over there in winner semifinals. Some new faces to the top 8 brackets that we haven't had a chance to see from before. We've got Yasser and Nakaza at the bottom. tiếng em, and then mạnh Nadav lên. and Rồi, Chuck có tiếng chưa anh? Có at tiếng chưa? the Có tiếng chưa? base. I'm not Có sure rồi, how to say có that rồi. one. Ok, có tiếng luôn đi. Nhưng mà màn hình lại đen thì rồi. Đây, em vừa mới... Lại có màn hình rồi. Đây. Có tiếng lửa cây đi em tặng cái... Nửa cây sợ nó sẽ ảnh hưởng đến tiếng của mình. Anh kéo lên thử xem nào. Anh có chỉnh được âm lượng đâu mà kéo. Em nhớ là chỉnh được luôn stream tiếng livestream mà. Anh chỉnh được xem volume của stream mà. Chỉnh được volume stream mà. So I'm curious to see how things are going to look for them, and from what I know, anh they're a không Pakistani chỉnh player cả. as well. So Yeah. cool to see some South Anh Asian điện thoại em nhớ là Anh có xem điện chỉnh thoại. được. Đúng rồi, điện thoại em nhớ là có. Anh Pep nhớ. Có, PC có mà. Đây, cả bạn nói. Rồi đấy. Rồi. Ok, chào mừng tất cả anh em đã đến với Mortal Kombat Pro Competition khu vực Trung Đông.
Hôm nay đồng hành cùng tôi trong phiên ngồi xem giải ngày hôm nay sẽ có sự xuất hiện của toàn những hào thủ máu mặt trong cộng đồng. Đầu tiên xin giới thiệu anh Hậu Chip, anh Minh Mỡ, Testing VN và anh Pepsi Man. Hôm nay chúng tôi sẽ tiếp tục đồng hành với giải đấu khu vực Trung Đông, một cái giải đấu mà chúng tôi nói thật là chúng tôi không có nhiều cảm tình cho lắm. Khi mà những ký ức của chúng tôi về cái giải này đó là Baraka Raiden hết. Và Tekken Master và những người bạn. Đây là tất cả những ký ức của chúng tôi về cái giải đấu này. Anh em xem có sự lật đổ không? Hello tất cả anh em nhé. Trong giải này thì xem nhánh trên thì trông khá là hay chứ. Có kèo Reaper với Faysal là không phải Baraka Raiden nữa. Rồi Vừa vào phát đã thấy Raiden nữa. Rồi hơi sớm. Lại còn Tekken Master nữa. Rồi. Ông này lại còn Johnny cây lô nữa. Đếch. Đúng không? Johnny cây lô cũng ít người dùng đúng không? Lạ tầm này mới thì thấy mọi người quay qua Goro. Đây rồi. Hay quá. Như bên này. Mấy anh em nếu có thấy có sự delay gì trên stream, trên kênh stream thì bảo tôi nhá. Bởi vì tôi đang chia hai luồng ra, một luồng là riêng cho anh em Discord, một các thầy ngồi xem, một luồng là để cho anh em xem stream. Đang hơi pha farm vào tí nên khả năng sẽ có delay tầm một chút. The EX Shadow Kick, and right now Shady actually with a pretty significant life lead over here. Tekken Master in the corner. Anh cái cây đâu được free phải trở thành cái striker. Cây đâu là hai cái dao nó cộng nhiều hơn. Đúng rồi. Ôi giời. Nhưng mà nó lại tức là nó tùy dùng một cái lợi riêng. Có nó. Striker nó bị đớp. Mà là chơi cây lô là được. Striker lớp rồi cũng có lý do để chơi cây lô. Thì Baraka thấy được nó đội ở đánh cây đâu. Không có bắn được rồi. Mày quá. Hơi chốc. Tình huống rất là khó bắn đích. Chờ tí để hết game này xong rồi sang chỉnh lại âm thanh nhé. Hết game này. Vì ta đang muốn đồng bộ tiếng cả trên stream. Nếu mà tôi tắt tiếng stream cùng một luồng với cái cho chất từ trên stream trên Discord thì anh em Discord sẽ không nghe được. Đấy, sẽ không nghe được tiếng. Khổ thế đấy. Nãy chạy phiên thử rồi nhưng mà không thấy anh em ý ới gì về âm thanh nên là cứ thế lên thôi, cuối cùng mới lại dính thêm cả âm thanh nữa. Ôi trời ơi, nhưng mà nhìn nhanh quá, rào lại nhanh quá. Nhanh quá. Vẫn có 3 lực chơi được. Ôi trời ơi. Bắt có 2-3 hơi phí. Đúng rồi đây. Bắt 2-3 là vẫn bất lực. That's very true. Down one check, gonna go into the Kano ball, but Armor's through it. Trung bình. I like that offense now from Shady gets the back throw. Đã bảo rồi, mẹ Raiden, Tekken Master và những người bạn. Hay quá. Hay quá. Có version. Không có cây lô. Ơi. Ôi rồi. Làm gì đấy? Bắn đi để cho. Không biết nó gọi không thể biết là nó có gọi cây lô hay không. Ý em là nó bảo que cây nô. À thôi, xong rồi. Đây rồi. Đây rồi, lật đổ. Lật đổ. Hai. Đang hơi đớ quả Tekken Master lao vào đấy cây nô đâu. So Tekken Master was sort of awarded a lifeline with the fact that he Cái didn't này die Big there. Raiden mà đánh rất sao cái này. Shady was the one that came out on top to get number 1. Now, I'm not sure if qua everyone Rico đánh realizes just how important this is because Tekken Chờ em đi Master tỉnh basically tiếng looked chỉnh indestructible âm thanh tí. in the Middle Eastern qualifiers, all of them. Like literally indestructible. I think there's only been wait. I actually don't think he's lost a game in any of the top 8s. Tiếng luồng đang delay hơi nhiều. Đây
Và Tanya này dành cho Tekken Master. À đây rồi. Chờ tí nhá. Để back một tí. Đổi con gì nhỉ? Dạ Tanya. Tan cai. Ra. The knives are going to break the Tanya armor. It's a very Ta đen. little value for the bar that was spent. Đây. Ok. Chờ tí. Hết game liền. Không tí nữa đổ để Launcher. Armor Launcher. Cái B2 để cho đi cây mà tụ 50 tỷ ấy. đúng rồi đấy. Very tốt đến từ Hay rồi. Helicopter. Con tôi cây đánh matchup này anh thấy ok đấy, nó vary được cái hit của đam ra. Ui. Trông làm matchup. As you put it, I would say it in nicest way I can as well. Shady's pressing a lot of buttons, and a lot of them are landing and working, and he's just really reinforcing his pressure and making. He's just kind of suffocating. Chúng ta ken master này phải xuống nhánh thua thì thêm nó mới hay. Đúng rồi. Nếu mẹ cứ làm vua ở trên này thì ai đọ lại không? Thắng thì nó sẽ không có. Nhánh thua trông bao cát hết, bọn đánh hay nhánh thắng hết rồi. Đúng rồi, nhánh thua toàn bao cát thôi, chịu. Hammer. Thấy cộng một lót đường. Đấy mới bảo giải đấu cho mẹ Tekken Master và những người bạn này. ép 4 gaming. Thẻ chứ cái chất lượng stream của cái bọn nên NTR này nó mở đéo nào nhỉ? Chúng cay vờ lờ. Rồi hết ra. Đúng bài tủ rồi. Cũng bài tủ rồi. Đây là mò Hero thôi. Rồi đợi tí. Rồi anh em chờ tí ra tùy chỉnh đồng bộ tiếng. Tranh thủ vài giây. Xin phép là tắt cái màn hình này nhá, sẽ bật một cái màn hình khác lên. Rồi được rồi, lại để biện pháp nghiệp vụ tí anh em. Khổ lắm. Đang muốn mọi thứ nó đỡ phải thao tác nhiều nhưng mà đời không như mơ. Muốn tiện nhưng mà nó không cho tiện. Rồi. Chắc là rồi. Rồi, ok. Anh em trên stream đã thấy màn hình trận đấu chưa? Tinh cái. Delay tầm 10 giây chờ tí. Một game hai bên đường. Rồi. Đổi ra. Đổi ra lại sao à? Vì video game show ở nhà. Video game show. Sao? Sai là? Sao? Sarina. Đúng rồi. Như cũ rồi. Thì cũng là ở lớp. Đâu sao Cano. Cũng được, không tệ. Ui. I like the down two. It was very non-committal because if he messed up the punish, he wouldn't have gotten anything. Just take the raw like 14%. Finds the overhead right there, going to extend into. Thằng béo bao tạm stream ra xem bài mới up trên group đi. Gì đấy anh Hiếu? Gì đây? Cái đẹp mẹ. Xem được sao? Bài gì? Cay vãi lồn. Tí. Ok nhá. Rất cay. Ok anh. Tí gửi lấy cái ảnh lên. Cay vãi đái. Tí cho anh em xem ảnh đấy. Anh được xem. Có những thứ tôi chỉ biết lệ đổ mỉm cười cho qua. Lệ đổ trong tim. Bắn. Để rồi. Đây rồi. Ấy.
hit so explosively, so quickly, but Tekken Master keeping those receipts. Gonna bring things back to the middle of the screen, and this to quá. Thôi đi à? Ăn to quá. Anh Hiếu ơi, gửi em cái ảnh đấy trên Discord đi, em lấy rồi nhanh. Cay vãi lìn. Vậy. Thôi, rất nhanh 2-1 cho Tekken Master. Rồi chờ vài giây. Có hơn. Chờ vài giây tùy chỉnh. Fuck. Chờ vài giây tùy chỉnh lại cái này. Phát hiện vấn đề cho tí. À, bảo sao. Rồi, ok, rồi. Chờ đi. Đấy, rồi. Biết ngay rồi. Sao thấy có cái gì nó sai sai. Mà fuck cái màn cái gì đây màn hình. Chờ đi. He's a very solid character in this game, and a lot of it is, covered by Kano. Mẹ cái màn hình. But I feel like Shady definitely looks a little bit more comfortable with the Johnny we saw in the first game, so he may just be going back to him here out of familiarity. Rồi. Johnny còn có hốp hơn. Ôi, về Johnny thôi. Right now, what Shady has learned from the previous game, especially after switching to Shao and not finding as much success. Vâng, tại sao không nhỉ? Box và Special. Nó mất công nghiên cứu Raiden trong cái vùng của Ganja. Hay thật sự. Cây đật. Cái trận đầu là trận đầu đúng kiểu là thuộc bài rồi. Đấy. Xong nó pick Tanya chịu. Bốc bắn ngay cái armor. Nó cứ D1 trong nó xoay để hay. Nó lại là hợp lý này. Giờ set đi rồi, ăn carry rồi. Box Special. Đấy, vừa nói xong. Cũng là gọi cây lô ném dao thì hơi chạy. Lô thì hợp lý hơn. Thôi xong, mẹ tôi thấy rất nhiều anh em kênh chat đã tự nhiên hóa thành chữ xám. Hỏng rồi. Không được rồi. Wow. Ném dao. Ném dao cái gì fail. Thôi rồi xong. Whip. Box Special D2 chuẩn. Goro lại bán độ rồi. À thôi, không có gì cả. Ôi sao vẫn là. Thôi tổ xích ạ. Tôi thằng là. Thôi tổ xích ạ. Quá tổ xích. Welcome to Middle East. Welcome to Middle East. Sending us off with the finale for the rest of hopefully this top 8, and man, that one's so gross. I love it. Chào mừng các bạn đến với giải đấu MK Trung Đông, Tekken League, aka Tekken League, Tekken Master League. Không biết là Tekken Master nó có trên Tekken không nhỉ? Có anh, có. Có quỷ đó. Đấy thì em chưa em không biết, em chỉ biết là nó có chơi thôi. Tekken Master nhưng mà lại vô địch MK, lừa rồi. Vâng, đây là những gì chúng ta sẽ phải trải qua khi xem giải đấu Trung Đông. Ai à? Ông Donkey là kiểu tập luyện make up da đen cả hôm qua không? Tôi cũng có đổi tay Tanya cay. Rồi cảm ơn Phi nhá. Đấy, nó phải như thế. Thấy không? Đấy thấy đêm qua Đang bảo Phi, anh em thấy cái gì mới không? Đấy, nổi phát lên luôn. Hợp lý chưa? Nay mới thực nghiệm mấy thứ, thử nghiệm Việt Nam một số thứ. Giờ anh em nào làm cái điều đấy hay ho trên kênh là tinh một cái cho chuyên nghiệp.
Còn trận đấu vừa rồi chúng tôi riêng cái trận đấu vừa rồi chúng tôi chỉ có một điều nói rồi, đấy là chào mừng đến với khu vực Trung Đông. Còn hình như là tôi phải xem cái tác phẩm vừa nãy đã đâu rồi. Cái tác phẩm mà đâu rồi, anh em chờ tí. Cái vãi lồn. Rất cay. Đây là tác phẩm của Hiếu Weibo. Rất cay, mà không làm gì được. Ra đi. Tôi không cay à. Đang màu đen nhé. Thế rồi. Đấy. Tí tính tiếp chúng ta xem trận đấu á. Tí zoom nhau, xem tiếp trận đấu đi. Đấu tiếp theo Reaper và Faysal Combat. And Faysal also playing Chameleon, of course, the most recent playable cameo in the Pro Tour. Faysal rồi, mình zoner xịn. Faysal mỗi lần thấy Faysal là chơi Kitana, Reco với cả Shang Tsung. Bay tôi có bay. Bạn bay tôi cũng bay làm sao? Không phải tác phẩm của anh Tùng. Đẹp. Ở lốt. Where my money. Rap. As a Kenshi player, I Bốn can't tiếp say that playing against Kitana is the most enjoyable thing in the world. She's very good at making him chase her a lot of the time. So the Raiden pick I completely understand over here, and Raiden obviously being múa quạt Trung Đông. But Chameleon on the other hand gives you so much flexibility of choice and opens up an array of different options. And the way that Faysal was playing Chameleon last time was honestly Cút. cool stuff. But Tí Reaper cút. right now trying to turn this round on this head. Hold up ever since Reaper's had the corner. He's been quite Phải đợi Kitana để có armor launcher. slowly working his way out right now. Faysal Quạt. definitely close things off. Ôi giờ sao? Catching up the Kèo này mạnh dạn dự đoán Faysal trong 3-1. Right there from Faysal. Takes the first round. It was a very active Mạnh dạn dự đoán 3-0. out to a very momentum. Có khi 3-0 thật. Once Faysal got into control scene, Đấy, nói là thằng Faysal nó trong Panther mà. it wasn't even a beautiful catch out the air of the upward kick. Mạnh dạn dự đoán luôn 3-0 cho Faysal. The screen to open Trông up Reaper đuối quá. really good for Mặc dù cầm nhà vô địch. Faysal just looks like the most frustrating kind of Đâm vào sông thể. trying to open up right now. Catches the overhead. Reaper now has an excellent position as well as Faysal back in the corner. But Kitana, you can't really hold her there for too long. You're gonna have to try and make the most of it. And saying that, you can see the double lows being confirmed over here, extended into a full combo right now. Vâng, đương nhiên rồi, tại sao không? just woke up. Mà fuck. That was ridiculous, but Faysal, why to get the back throw now has the rest of the screen to work with. Oro của con Mina thiết kế lỗi vậy. Gotta be careful, keep an eye out for that. Có nhiều cái quá. Point in time, looks for the Overhead mid nhiều quá. Không hiểu hit quá. Capitalize. Đấy lại nữa. Mẹ. Cái quay cắp đấy là Invi luôn á. The breaker out of Reaper. Nháy thấy Invi luôn. Faysal gonna be sitting over here trying to bait that teleport. I could tell the down forward check. Mẹ ambush Invi chịu. Bó tay. Oh, this is so close, so close. Ôi rồi. Yeah, those flawless blocks are gonna Thôi tầm này matter thua. so much. Mày nhá. Oh, I think he tried to get the flawless block on that instead of just ducking. Commentator's curse, my friend. But yeah, we're going to have a very close game between these two. They're playing Whip. so incredibly well. A lot of patience, Cạch. a lot of staggers between these two. Bắn. Dark- Trung bình giải Trung Đông. Still manages to pick Đuổi up được cây đô points đi in rồi. this. Nhưng mà ít nhất là đuổi được Kano đi. Right there for Faysal. Ở địch. Đấy biết ngay. God, the shimmy. Yep, 3 for 3. Get Nãy giờ không đỡ được cái overhead mà. the MKS Sẽ bị abuse rồi. is crying in happiness. Không, thực ra không hình cái giải Once again, cái giải nào mà chúng ta có sự tích anh hậu đi ngủ ấy nhỉ? Chỉ như châu Âu. Đó không phải châu Âu, như Liga Latina mà. Đâu không phải Liga Latina. Ở đấy em nhớ là tầm tối là chỉ có một là Trung Đông, hai là châu Âu thôi. Không phải châu Âu.
Thế chắc là Trung Đông rồi. Không có chung kết. Quyết hai Raiden như là cái Middle East rồi. Đúng rồi. Anh Hậu đi ngủ thì Raiden thắng cay hơn. Nó mạng anh vừa bị lỏ chứ. Ok anh. Thôi xong 1-0. Tất nhanh. Đấy, Raiden thua phát là tôi vào ngay. Raiden thắng mà tự nhiên không thấy anh Hậu đâu. Mình lên cái này nhạt. Thằng Reaper này đánh cũng giống mình, cũng dính overhead. Ai đều dính overhead đây. Ai cũng dính overhead thật. Ai cũng dính. Đại Invi mẹ nhanh quá lìn ra. Đánh trên pet nó còn delay một tí nữa. React khó. Cả đấy kiểu gì bị lớp. Yên tâm. Nấp thôi mẹ chứ. Nó phải nớp chứ. Best nhất phải chỉ để cho một hit thôi. Đúng rồi. Này nó vụt nó 2 hit vào đầu. Tà giáp luôn mà. Rồi, để 2 hit thôi là vừa rồi. Hoặc là 1 hit thôi. 3 hit nhiều quá. Còn 2 cái overhead. Để 1 hit 2 là để 2 hit nhưng mà chậm hơn. Đúng rồi. Ok. Cái này bá quá. Nó phá được cả giá Havik. Đôn nào. Hát đủ hỏng Đôn luôn. Vào hộ. Float. Combo hay. Ui à. Sành điệu đấy. Combo gì có hôm 19%. Hơi tụt. 19% cũng được. Hồi nhanh mà. Combo từ lâu thì thế là ngon rồi. Thế là nhiều ấy. Thế nhiều rồi. Tối 1-3 combo đấy hơi tụt. Combo từ throw thì tiêu chuẩn tầm 21%. Tại vì con camera này nó hồi rất nhanh đấy. Không sao. Tốn như nào tốn, quan trọng là có thắng là được. Đúng rồi. Có thắng thì mẹ cả có tốn 3-3 một combo thì cũng chẳng vấn đề gì. Quan trọng là thắng. Như Sub-Zero confirm combo throw thì cũng đam chả khác gì đó. Sub-Zero confirm throw dive kick float. Vẫn thế. Nó bằng nguyên throw bình thường thì thôi, mẹ float làm gì cho khổ á. Ui giời. Đây rồi. Không có 3. Không lực combo được. Này lại làm trò đấy không được đâu. Úi giời, thò cái chân ra là chết rồi. Thò cái chân ra là chết. Mạnh đạn dự đoán 3 bụt. Mẹ wake up Milina. Úi giời. Conversion. Có lẽ mà tóm được combo. Đấy mà tóm được thì mẹ chịu ấy. Conversion á. Thôi xong rồi. Là có dấu hiệu là anh Hậu chuẩn bị đi ngủ vì Raiden sắp thắng. Không sao em. Đều gì đâu. Ok anh. Hay quá. Kéo nào. Mẹ còn không bằng đam không bằng throw tường. Còn mình Kitana cũng là gọi là ra gì. Đây rồi. Đây rồi. D1. Đi một play tội gì. Rồi đắt lên phát đầu. Còn vớt. Ôi. Đam Cũng sành điệu phết. Đạp bằng cái throw bình thường. Ôi thôi cút rồi. Không được đâu. Không được đâu. Không Superman kịp. Rồi chị game mình rồi. Em lau được. Chị game mình. Thôi bầm thôi xong rồi. Không đỡ cái cả hit tiếp theo. Để chị game mình. Vâng, chúc mừng Raiden thắng rồi. Một tí dấu hiệu chốc đến từ Faysal. Đấy, làm được. Hơi sweaty. Không sao, mới chỉ là game đấu thứ 2 thôi, vẫn còn nhiều cơ hội phía trước. Nhưng mà điều chúng tôi vẫn không hài lòng đó là tại sao Raiden lại thắng. Confirm combo rất là sành điệu nhưng mà không có tác dụng. Còn float các thứ rất sành điệu. Nhưng mẹ rằng
Đến lúc nhìn lượng đam thì thôi, không muốn nói thêm. Thôi combo là được, bù lực được. Mình số battle để bù lực. Đúng rồi. Nào, game 3, đấu giữa Reaper và Faysal. Bắn nào. Ai đặt bay ai nhanh hơn. À. Merlon nhưng mà không có Kitana. Mũ nào. Mũ, à ném quạt. Cái mũ quen mồm. Quạt. Vâng. Trung bình một trận đấu có một quạt. Giờ này không thấy một quạt đâu nhỉ? Em không biết. Chắc bận vì mất tích luôn mà. Đi Sài Gòn phát mất tích luôn mà. Ném. Anh máu nhiều hơn chơi đam được mà. Cảm ác. Ném tới bây giờ đến tối. Ném thôi. Ném cả ngày cũng được. Ném quạt. Anh dùng rết đấy nhỉ? Tiếp cận tôi lại bay đi. Giờ thì thằng nào bay giỏi hơn nào? Tôi cút rồi. Vội thôi. Wake up Melina. Tại sao không nhỉ? Wake up Melina. Nó cái không phải thiết kế để như thế mà. Vừa Invi mà. Lại còn 2 hit overhead. Kitana không có overhead. Tại sao không nhỉ? Lại còn full combo. Mình chỉ biết cười trừ thôi mà. Bạn bảo Kitana không có overhead ư? Đây overhead của bạn đấy. Combo. Cậu hôm qua đánh cũng dính mấy cái rồi. Ném quạt lén to lại ném quạt tiếp. Quạt. Rất nhiều Ném quạt quạt. từ cameo ném quạt từ router luôn. D1. Đấy rồi. Map của chúng tôi. Hay quá. Ấy à. Úi rồi, không có đích tập chết đấy. Ôi cút rồi. Không, gần chết đâu. Chưa anh, chưa chết được. Mới một chạm nhưng mà con Kitana có breaker nữa. Ở đấy chưa có. Làm được. Đây, ra nào. À, float. Vậy rồi. Nó thành công. Nào, chuẩn bị tỷ số là 3-1 này. Ném. Thôi. D1. Địt. Không phải đấy nhảy thêm tí. Đấy dùng rết lém. Không tiếp cận. Đốn sắp. Không bình tĩnh được rồi anh ạ, phải cuống. Đúng rồi, ít máu là phải cuống, không bình tĩnh đâu. Nó còn không đấy không phải cuống mà nó buộc phải làm thế. Rồi, có đây được. Cây lô nó chịu đam thì lại khúc ngay. Cút rồi. Timo. Anh em cứ bảo yếu đâu mà yếu. Combo còn đẹp hơn không? Oh shit. Làm rất to. Sành điệu quá. Overhead. Flawless victory. Overhead Mickey. Faysal đã căng. Bắt thẳng vào mặt gọi Melina. 2-1. 2-1. Không thể ngủ quên đi chiến thắng được. Đúng rồi. Sành điệu ấy, cũng sành điệu. Cũng biết chơi từ đấy. Cũng biết chơi điện tử đấy. Hello Duy nhá. Ôi. Chúc Duy ngày mai đạt được kết quả tốt nhất ở giải đấu nhá. Chúc với anh em mai giải cống hiến một giải đấu lối đánh mãn nhãn nhất cho giải đấu ngày mai anh em nhá. Thể hiện thật tốt. Đừng ông nào chất. Xong rồi mai bích dây đừng kilo. Ăn nhãn chưa? Rồi mãn nhãn luôn. Tiểu Bắc Kinh. Quẹt. Invi. Sai switch. Sở trai. Để chỉ biết còn bị làm sao nhỉ? Stream Discord tăng hơi lag. Hơi lag à? Ok. Hơi lag. Một phật. Có mạng rồi.
Hắn đang phải tải một đống thứ mà khó. Có bị thằng nào nó câu trộm mạng ấy nhỉ, lúc đấy là đợi lát. Chắc là hàng xóm đang tải cái gì đấy. Ủa phải sang điều tra mới được. Hoàng béo thằng đấy lại đang cắt bảng được một. Lại không chửi được. Đang điện thế. Thế thì lại không chửi được rồi, lại phải bảo thôi bạn cứ tải tiếp đi. Quá bù lù ngay. Thế mới lắc như thế. Wow, sành điệu đấy. Đấy, chê đi. Anh em nào cứ bảo lâu tia đâu. 20 tỷ. Thôi sao? Anh gọi Velo à? Sơ trái. Thôi. Thôi cút rồi. Match point. Cợt mẹ giải cát free cày vãi luôn. Cùng. Ấy à, bấm nút với chúng tôi. Hai sản. Ui, cái gì đấy? Quỷ. Overhead. Cứ đỡ thôi. Ném. Thôi Amber. Vừa đẹp, 2,5. Lại reset ten. Từ cái thơ đâu thì là có khỏe. Sao? 3-1. Mic đúng tỷ số 3-1 rồi. Thầy Minh đọc cho em con số để mai 6 giờ em ngồi xem à. Được 6 giờ tối em ngồi xem. chỉ dự đoán ở trong phạm vi mình giải đấu MK thôi. Hôm trước cũng dự đoán thằng Outclass vô địch, nó vô địch thật. Này dự đoán tỷ số cũng ăn. Phải giữ ngay cái vía này. Giải ai vô địch tương đi gì nữa. Cống hiến bằng cách cúp từ round đầu. Đâu Lin quỷ bò mẹ. Cứ khiêm tốn. Bây giờ anh Minh thử đoán xem ai sẽ là người vô địch giải next gen. Thầy Long. Dũng là Quốc Dũng, let's go. Thì có thể là chậu ít thôi, còn nếu mà chậu ít không vô địch thì chắc là có gì đấy mờ ám xảy ra. Tôi không. Đâu lại có nhân tố biển sao? Đúng rồi. Bây giờ có thể là New gen mà gương mặt mới có thể làm cho. Đúng rồi. Tự nhiên thấy anh Hậu ở đây đang cát chạy ra cái góc nào đấy cầm tay cầm. Mai đến trận chậu híp lại thôi, đến trận chậu híp là có mỗi em một mình em bình luận thôi đấy, còn em sẽ tranh thủ trên stream chuyển cả camera ở chỗ Ocean thấy mắt anh Hậu đang ngồi tay cầm. Kiểu Superman là cả Lucky à, không mà được quyết định đúng lúc này. Kiểu hóa ra là cutter là người khác, xong rồi dùng đổi giọng thành mặt gọi thành anh Hậu để ngồi cắt chứ không phải là anh Hậu cắt. Đeo kính vào phát là thành Superman luôn. Quỷ. Đeo kính vào thành chậu hít luôn. Đeo kính ra lại về bình thường và đeo kính phát lại thành người khác luôn. Dự đoán FT10 2 đĩa và 3 đĩa yên nghĩa đẹp. Ok. Mình thua thì chắc là sẽ có con khác còn mới hơn. Bên dưới mẹ chả biết ông nào. Thằng Nadab kia chưa gặp ở Combat League này, chắc Bass kia cũng gặp này, và hai thằng này cũng đánh gọi là trung bình Combat League thôi. Rồi vào sang Trung Đông đánh thầy. Độ cạnh tranh cao. Độ cạnh tranh không cao, mình đú được. Anh mua được. Mẹ về châu Âu toàn loại VGY với cả Havia các thứ thì khó thở quá. Toàn top leaderboard, cái mục Trung Đông top leaderboard mỗi thằng Tekken. Đúng rồi. Toàn top leaderboard chịu rồi. Mẹ Khang sao đây? Mình ngủ mình gục đầu vào bàn phím à?
Dạ, game chán quá. Mua Optimo đó. Game chán quá viewer của tôi. Gục gục đầu bàn phím. Đấy, cái hấp dẫn gì Kenshi Sub-Zero Cum Lao Goro đây. Of course, has had a few changes. Some would think has nerfs, which they are on paper. But honestly, at this point, Kenshi still is able to apply his same game plan. Đây là một ví dụ về việc giải Trung Đông nó chán như nào. His mix going and just blend you. You just got to keep guessing and pray. Vâng, đương nhiên rồi, BF2 Gaming. Kenshi's a very Liên tục. interesting character in the sense that his win condition is so strong. Đấy, cứ build được 3 là tôi sẽ bấm, không nói nhiều. Ôi sao à? Cái stream này Discord báo vàng luôn. Hãy nổi. Thế không giảm chất lượng xuống, giảm đang để 1080 6 fps ấy. Thế để đợi tí để em hết game rồi đã. 20 ấy. Đây không để tí xét lại 720 xem nào. Ôi. Thôi xong. Oh shit. Could have potentially gotten more damage over there. Has a bar meter as well, sitting on the reversal. Should Akaza need it? Yes, right now finding the 141 that is going to connect. You're seeing the back two freeze extension over here. He will be able to follow up on this. Gets the sandwich and look at the Sento time he has left. He can easily take the round over here. Blows it. Lại Ninjago rồi. Thôi xong, làm gì đây? Thôi. Lại Ninjago rồi. Trẻ đôi. Mẹ dám AMR wake up cái hai người. Bật Ninjago lên là chết rồi. Mấy ông này cũng mới tầm demi mà. Ông kia còn Grandmaster. Mấy thằng này em mấy thằng này có khi em phải sang Trung Đông em làm một chuyến. Đợi em tí, em chỉnh chất lượng. 720 nhá, để tầm 720 đi. Xem đỡ hơn không? Cứ đỡ rồi. Ok. Kèo này là một ông demigod đấm nhau với cả một ông Grandmaster mà. Chịu. Chúng ta có... Trong Kenshi combo cũng không optimal lắm. Kể là rất nhiều. Kèo này là kèo trung bình một trận đấu trong Combat League. Vâng, đương nhiên rồi, tại sao lại không nhỉ? Trung bình quay đát vào mặt vui. Trung bình Cum Lao. Rồi, ném mũ ở Biu 3. Nào, bấm một string. Nhạc mẹ này bếp 2 nhà quê đấy. Đã block. Thôi. Định D2 gọi Goro đấy. Goro rơi hai cái nách lên cho người. Cũng có ý tưởng ấy nhưng mà cái từ cái bước đầu đã là trượt rồi. Cầm sub zero sao bị rút này. Đấy rồi, ấy vừa nhắc nhở xong thì ủa cao quá. À đây. Convert rồi. Ủa cút rồi. Game gia đình. 10 giây. 10 giây. Địt mẹ. Nhảy. Còn phát đầu. Phát đầu nhảy hộ cái. Nào. Goro. Ném cái mũ ra. B2. Thôi xong rồi. Đây rồi. Đây rồi. 197 rồi đấy, 197 rồi. Optimo đấy. Optimo. Optimo. Optimo luôn nhỉ. Vừa chê xong bấm Optimo luôn. Xin lỗi Kenshi. Oh shit. Rồi xong. Nhẹ nhàng 2-0 Thôi, tôi xin phép dự đoán là game này là 3-0.
Anh sinh năm 97 đấm ớt một các em Papa rồi. Hai player Kombat League nhưng mà họ không đánh Raiden Baraka nên là cũng một respect. Đúng vậy. Khi mà vào giải ta nghĩ đến những người rank thấp này, nghĩ là sẽ chơi những con top tier nhưng mà không, họ thực ra vẫn có top tier. Thì người ta đã elder rồi. Đúng rồi. Không thì người ta người ta vẫn pick top tier thôi, nhưng mà không phải là những con chúng ta nghĩ đến. Going from that into applying more pressure, I mean, we saw a great block on the overhead, so we couldn't immediately just go for the kill. After that, the situation just kind of dictated that was đến luôn game 3. Vâng. 7 và 2k3. Đúng đấy. Ném. Nhảy. Nhảy. Đuổi đấy. Ôi sao à? Được mà. Xì nhẹ gần 3 lít. Cái gì đây? Đấy, giơ mặt cho giơ mặt ra cho đối phương whip. Tham gia giải này có tiêu chí gì không nhỉ? Cứ đăng ký là được tham gia thôi. Tiêu chí duy nhất là tay to. Tiêu chí duy nhất là về Trung Đông. Đúng rồi. Nếu muốn đánh giải này thì hãy về khu vực đấy. Có mấy thằng khai gian khu vực để đánh đấy. Nhưng mà chúng nó đánh kiểu ping cao quá nó báo cái Cách. Hãy dành sự respect cho các tuyển thủ nói không và top không với top tier bằng cách like cộng donate cho béo 100k. Thằng Khang khéo thế. Được em. Thằng Khang khéo đấy. Đúng rồi, dạo này cắt xê cho cắt giải. Đúng rồi, đến cắt xê cắt giải. Thôi đi rồi. Vâng, ông em 2k3 đã xin nhẹ một round. Before about being careful with the projectile game, you know, you wouldn't want to kind of into something like that and then get clipped by he's far reaching fatal blow. Very much so. Something I wanted. 2-1 thôi. Đấy. Rồi. Vừa nói khoảng vòng 3-0 xong thì tôi lại thấy cái aura ngược của tôi bắt đầu về. Giờ vịt. Quay Trung Đông. Cảm ơn các bạn đến với món vịt Trung Đông. Ui giời ơi, chúng tôi. Bờ với game 2 người rồi. Game này không công bằng một tí nào cả. Game không công bằng. Match point cho Yasser. Chúng tôi nhận thấy đây là một trận đấu không công bằng khi mà đối phương mình thanh niên Yasser đã có 3 người, 3 đấu 2 chắc chắn không trốn cũng què rồi. Đánh nhau 3 người còn 2 ông cầm kiếm. Đúng rồi đấy. Đúng rồi, trả tiền. Combo xịt rồi. Oh shit. Ông này đánh sau lưng rồi. Không sâu tí gì. Ôi xong rồi. Wake up bấm nút. Wake up bấm nút nhưng mà nó lại thành bắt match. Ôi xong rồi. Nào. Chú. Rồi. Cút rồi. Chú tỉnh rồi. Thôi. Chết tròn chắc luôn. Tôi không bán độ. Chú tỉnh quá là đúng lúc luôn. Tôi không bán độ. Đánh cung lao không thấy có tí ôm nữa. Đúng rồi. Nó mic ở gần gì đấy. Chẳng biết uống mà. Ôi rồi. Welcome to Middle East. Welcome to Middle East everybody. Chào mừng các bạn đến với giải đấu Trung Đông. Đúng là đông giữa khác. Đông giữa. Chào mừng các bạn đến với giải đấu Trung Đông. Đặc sản giải đấu Trung Đông không khác một tí gì. Thế giờ em không biết chơi đăng ký cũng được. Đúng rồi, đăng ký được bây giờ nhá, hiểu nhá. Tôi chỉ cho mấy cách để đăng ký giải đấu này. Đấy là ví dụ đang muốn đánh giải Trung Đông đúng không? Thì đầu tiên là đổi quốc tịch sang quốc tịch Ả Rập Xê Út. Thứ hai
là bay sang Trung Đông, thuê nhà thuê trọ đó, tầm trong thời gian diễn ra giải đấu đấy, sang đấy luôn, sang đấy ở luôn. Bước 3 lên start.gg đăng ký giải đấu. Bước 4 đánh vòng pool đấy, lọt vào top 8 và cuối cùng là vào top 8 đấm chết thằng Tekken Master và vô địch. Chúc Hiếu thành công. Nó không cần đổi quốc tịch đâu, chỉ cần lấy cái khăn trùm đầu rồi nói kiểu Assalamualaikum, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Đấy. Chúc anh em có ý định GoPro thành công với những gì tôi đã chia sẻ với anh em. Tôi tin anh em sẽ làm được. Tôi tin chắc chắn anh em sẽ làm được. Anh em đừng đùa, mai tôi đổi quốc tịch sang quốc tịch Ả Rập Saudi nhé. Tôi đi đánh giải Trung Đông. Đừng đùa, tôi đấm luôn cả Tekken Master. Đừng đùa. Mẹ dăm ba ngày, cái gì đâu. Người ta bậc thầy Tekken chứ không phải bậc thầy MK đâu. Đúng rồi, người ta là Tekken Master chứ không phải là MK Master. Khi nào người ta là MK Master tôi mới sợ người ta là Tekken Master là gì. Chào các bạn, tôi tên là Mohamed Ambila Hoàng. Hôm nay tôi sẽ đánh giải đấu Trung Đông. Hôm nay tôi chuẩn bị đối đầu với Tekken Master. Dăm gọi là này thì biết đánh Tekken, biết chơi MK đâu anh em. Tôi chắc chắn tôi sẽ cầm về chức vô địch cho anh em. Anh em cứ chống mắt lên mà xem. Anh em cứ chống mắt lên mà xem. Tôi vừa đánh tôi vừa cát luôn cho anh em xem. Kể từ ngày anh cậu. Ông chưa. Đâu em xem mà. Nó cũng là phê rồi đấy. Ký ức buộc về. So I'm curious to see how that's going to go because I don't think Yasuo's any kind of slouch. Không, nhưng mà cũng bớt Raiden đi rồi mà anh Hậu vẫn có dấu hiệu chuẩn bị chìm sâu thì chắc chắn nó không phải, em nghĩ là không phải nguyên nhân, không phải do Raiden, Kano hay là Baraka Striker. Nó là do cái giải đấu này, nó là do cái khu vực này khiến anh Hậu buồn ngủ. Đấy, mặt bằng chung với giải đấu này. Giờ này giờ buồn ngủ mà. Đúng rồi, anh Hậu chỉ ngủ trong khu vực này thôi mà. Đúng rồi. Mấy giải khác anh Hậu làm gì mà không đến thế. Còn cứ đến giải Trung Đông này là anh Hậu sẽ kiểu sẽ ngủ rất nhanh ấy. Thề, chắc chứng tỏ là do cái giải đấu này có vấn đề. Thề với anh em luôn. Do cái khu vực này có vấn đề. Này có thời gian cụ thể. Kết quả là Tekken Master vô địch mà. Đúng rồi. Và vào xem dò thôi. Xem vô địch như nào thôi. Cách vô địch như nào. Xem top 2 là ai anh? Đúng rồi, xem top 2 là ai. Lần này là vùng đua top 2 rồi mà. Thời gian cụ thể khi nào anh vô địch á? Tháng 7 2024 nhá. Có cần tên cụ thể giải đấu không? Giải đấu tên là Evolution Championship. Cái đấy phải trả tiền để mời anh về. Anh tính chơi con gì để spam giải? Sub-Zero. Xem giải offline Brazil khiến tôi nhận ra một điều là MK Javier đẹp trai và L. Cái này công nhận em hồi đấy công nhận cái nét của thằng Javier mẹ nhìn cũng mê thật. Công nhận cái nét của thằng Javier cũng ok thật. Javier mà không đánh giải chắc đi làm người mẫu được đấy. Bây giờ phải cho đi đánh cái giải Latino thì buổi trước có thằng Sub-Zero cho hai em ngồi anh giải anh Hậu có tiết mục gì không? Chạy lên beatbox. Là có thôi. Văn nghệ.
Thằng tí văn nghệ. Chưa biết nhà Tùng Béo ở Tùng ở đâu. Chưa vào rồi, lên vào rồi. Em chỉ em thế. Mai tính. On this side of the pond, but events and this had a lot more like international eyes on it. And you're seeing a player in an Tuần này tha hồ dài nhưng mà lựa được cái giải Trung Đông này giờ cũng không phải là xấu lắm, xem được. Còn sáng mai là cái giải còn sáng mai là sáng sớm mai 7 giờ là có giải châu Úc. Còn giải đấy thì thôi tốt nhất là không xem bởi vì What Minator League rồi, xem gì What League xem làm gì nữa. Nó sẽ đổ dồn sự tập trung ngày mai cho giải Next Gen với cả giải đấu hai khu vực châu Âu thôi. Mấy giải châu Âu ok mà. Đúng rồi, giải châu Âu thì ok chứ xem bao giờ mới có khu vực Đông Á và Nhật Bản, Hàn Quốc. Có nhưng mà có cái Đông Nam Á thì có. Đông Nam Á Có nhưng mà chắc là ở bên bộ môn Street Fighter Tekken này. Đúng rồi. Còn mấy ca thì hơi khó. Street Fighter thì có rồi. Street Fighter thì không lo. MK thôi. Fighter châu Á thì cái quỷ luôn đấy chứ. Street Fighter đúng là không lo luôn chứ không phải lo lắng gì cả. Tha hồ. Nhưng mà đây cũng có pro MK mà giờ đổi quốc tịch phát đi đánh luôn. Thế bao giờ không, em đang không biết bao giờ thằng Sắc nó lại tổ chức thêm một cả giải nữa. Nó đến Hà Nội là gạ luôn đấm ọp. Kiểu gì ra offline cộng đồng MK VNK. Nào vòng nào cũng tối yếu, tôi mới chơi. I'm noob, I'm weak. I'm noob. I'm weak. I'm newbie. I'm new to this game. Can I play with you, bro? Ok, let's go. Xong rồi nhẹ nhàng 13-0. Can we play first to 1000? Can we play first to die? You play with me. If I win, we play more. If I lose, we still play more. Play load à? Okay. Can we play note? Last game. Last game là một tiếng sau vẫn last game. It was intense, really intense. Yeah, it seems like it. We're just getting things set up for the next match. By the way, appreciate all of your patience over there in chat. Trung bình những người nghiện. Very soon. Anh ơi. Trung bình giải Trung Đông. Chào mừng các bạn đến với giải đấu Trung Đông, nơi có những đặc sản như sau. Thứ nhất, không cần biết đối thủ là ai, cứ thắng 3-0 là tao fatality. Đấy là điều thứ nhất. Điều thứ hai, kiểu hai cái ông cutter này kiểu không gì nói nữa rồi. Đây nhiều quá. Điều thứ hai, cái stream là việc khó nhất rồi thì bây giờ chỉ có 10 player vào rồi. Đúng rồi. Hai ông này còn là kiểu mấy ông nhánh cuối thì dư thời gian chuẩn bị. Giải đấu cái thứ hai là không hiểu sao cứ đến cái khu vực này là tất là nhiều trận đấu bị delay. Cứ đến khu vực Trung Đông này nhá là chờ nhiều lúc chờ xếp trận rất lâu. Đấy. Hai bà trưng à? Hai bà trưng. Chiến binh hai bà trưng à? Hai bà trưng warrior. Đấy. Không, thực ra thằng History Behind the Warrior này cũng có kênh riêng ngồi làm lịch sử nhân vật các thứ gì đấy, em trước cũng có ngó qua. Thề những cái lần chúng tôi ngồi xem giải Trung Đông là những cái lần chúng tôi mệt mỏi, bởi vì là một là delay, hai là nhiều lúc đang đánh được nửa chừng
thì một ông bị disconnect lại phải chờ thêm 5-10 phút nữa. Đấy, nó rất là lâu luôn, nó rất là oải luôn anh em ạ. Anh em thấy chúng tôi để có thể truyền tải được đến cho anh em những diễn bị, những cái diễn biến ở những giải đấu MK chúng tôi đã mệt mỏi thế nào anh em thấy không? Vậy nên là đấy, thôi anh em biết anh em hiểu ý tôi mà đúng không? Giải đấu DM Tekken Master thua đi. DM Tekken Master thua đi. Hội cổ động viên đánh với Tekken Master. Chúng tôi xin trân trọng công bố cộng đồng những người anti Tekken Master. Chúng tôi ở đây với một sứ mệnh cao cả. Đó là Tekken Master thua đi, đừng thắng nữa. Bất cứ ai giành được ngôi vị số 1 tại khu vực Trung Đông ngoại trừ Tekken Master, chúng tôi sẽ ăn mừng như là Việt Nam vô địch World Cup. Xin hứa với tất cả anh em luôn. Còn ai lật đổ được thì và còn ai lật đổ được Tekken Master và lật đổ được, có thể lật đổ được không? Thì tôi không biết. Thật, cái đấy tôi không biết. Thứ duy nhất gạt được là cái công tắc. Đệt. Oh fuck. Que mai tiền. Nói nhiều nhở? Talk sâu à? Talk sâu. Cảm ơn bạn. Nói bây giờ mà Combat Cat rồi. Combat Cat. Hai ông này cũng giỏi đấy chứ, nói nhiều như thế mà cũng giỏi đấy. Nghĩ ra cái để nói ấy. Không cái delay như thế. Đấy, đang nói về cơ chế game đấy anh. Cơ chế game camel hết. Camel ABC cái gì? DLC. Đang nói về Pitmaker mà he had full green, he had gun. He had Italy. I'm honestly still stoked. I think me, along with I don't know how many other people, probably loads, are really looking forward to Takeda as well. Plot trick. Understand canonically how any of this works. Where Takeda. Plot trick 3 giờ sáng Ninja Killa đăng ký tham gia giải MK Next Gen và bị Pepsi Man cầm sắt Zero cho what fuck. Em xem bracket vấn đề là bracket có Pepsi Man không thì không nói. Vấn đề bracket có Pepsi Man không? Vâng, tôi đã nghe tín hiệu trong game rồi. Đây rồi, được đánh rồi. Đây rồi. Có mạng rồi á? Có mạng rồi, điện về bản rồi anh em. Đấy rồi, bisexual man. Bisexual man. Trận đấu giữa Virtual Mai Virtual Mai và thằng Lamau. Thằng về nhì. Ôi giời, overhead bậy rồi, cút rồi. Ok. Quả camel này trông la hoắc nhỉ. Ôi, Ali Sonya, what fuck. Dị thế. Bình thường Omni-Man là chỉ có đi với lao hát thôi mà. Lao hát hoặc là Jack. Đội combo sang Virtual Mai IE2 rồi. Mà từ nãy giờ chưa thấy con Sonya ra phát nào. Đây chuẩn bị ảnh. Đâu, bay đâu? Tưởng. À, đây. Cộng 2% đam, đầu đấy. Cậu gần 2% đam. Đấy, tác dụng duy nhất. Oh shit, thủ cút rồi. Còn không thì gồm projectile beat. Này, Sonya đâm phát không? Rồi này chuẩn rồi. Có thể là gần khúc. Có khi là khúc được tại vì là trên luôn cái đoạn trên luôn. Đây đấm này. Thằng Omni-Man đấm với đầu á. Đoạn đấm với đầu á. Boom. Tại vì là lấy cầm Goro nữa. Trừ 50 máu đó. Đúng rồi. Pick ở camel ấy chưa coi như là chơi một mình luôn. Sonya chỉ vào đâm đúng phát lên combo vậy. Không thì gồm projectile beat cũng được anh. Đúng rồi, gồm thôi. Đấy là những gì chúng ta có thể tưởng tượng được khi về Omni-Man Sonya. Còn chúng tôi vẫn chưa tưởng tượng được là mẹ. Ngoài những cái thấy ra thì Omni-Man Sonya làm được cái gì? 2-1-2. À đây cũng đây rồi, cũng được đau ấy. Cũng đau. Rồi chúng tôi đã được khai sáng. Ok, nhưng mà ăn được BF2 Gaming không? Đắc với chúng tôi. Pick để combo thì khi pick Scorpion
đam to hơn. Đúng rồi đấy. gameplay, but not overextensive gameplay, which is Còn Sonya này là pick vì đam mê rồi. work out entirely for Chuck right there. So getting Nhưng mà làm bằng thế nào được BF2 Gaming. You gotta be careful though. Don't want to get opened up. Bắt gái overhead. Ấy Blitz. Không có Sonya thứ hai. Thằng ấy đánh kiểu chuyên Sonya luôn như trong combo mượt phết. Kiểu vạn vật đi với Sonya. Mua quỷ luôn. Cộng. Ra bây giờ cũng dùng được mà, cũng khỏe mà. Hai bộ nó rũ được rồi. Shit. Nào. Tao lợn siêu tốc. Cái đồ đấy. Reset. Ôi rồi ôi. Đấy, tiếp tục là ngực to. Nghĩ nhiều rồi, nghĩ thôi. Rẻ mà. Nó có thể bấm luôn mẹ, sao nó phải nghĩ nhiều thế nhỉ? Nó có thể bấm mẹ luôn đi. Bấm tiêu combo ông còn định ông reset combo đấy, không xong hai cái overhead mẹ thằng kia react được. Chán vậy đấy. Ông bấm luôn combo tôi nhờ cái. Mệt thực sự. Thế với anh luôn cái giải này anh em ngồi chúng ta mẹ như kiểu ngồi xem Combat League ấy. Đánh đến đâu rồi bro, vừa ra train chút. Đấy, ái à, hello mình nha. Chết rồi mình ơi, que chữ xanh lá cây. Que quan chi. Que quan chi. Rồi, mai mình trận đánh giải không? Ok, hợp lý. Chuẩn bị rồi, chuẩn bị mai có những đối tượng ưu tiên. Đấy à? Ấy à? 444. Ồ, 440 đam. Quá quỷ. Quỷ. Stroke 140 đam nhỉ? Sonya thế mà. Ra được búp à? Cho đi Sonya từ lâu mà, từ đầu rồi. Từ đầu đã được 140 rồi. Khỏe quá, lớp Sonya thôi. Lớp Sonya. Chưa bao giờ biết Sonya biết. Lớp Sonya Blitz. Như con dây thổi đâu ấy là 130. Đấy. 422. Hay à? Ôi. Tự tin thế. Thế cũng được luôn. Ôi trời ơi. Que Sonya. Que Sonya projectile. Ui thôi. Không chết được đâu. Không chết được, một chạm nữa mới chết. Phải ghép tầm 45% rồi. 42, 45. Mình toàn dự đoán là 42%. Ôi. Mày đẩy đi. Đấy gồng. Đẩy. Nghĩ nhiều rồi, nghĩ thôi. Mày ít thôi. Ông Liven nghĩ rất nhiều thứ không? Trong đầu không lao. BF2. BF2. Ông kia thì bờ lan các kiểu E bằng MC bình các kiểu. Ông kia BF2. Nghĩ thôi, cứ nghĩ nhiều. BF2 xong việc. Các kiểu. Hay. Lúc đầu là 130 á, đâu? Thế? Sonya tưởng lúc đầu 140 rồi. Không thấy lúc beta nó 140 luôn mà. Beta bây giờ thì 130 rồi. Nhắc từ Running Man Invisible có tập mới đây anh Hậu. Giờ vẫn là 140. Vừa thấy vừa mới ra đấy. Nhớ stream vừa nãy còn mà nhỉ. À cái stream nãy mình mỡ đánh còn mà. Đúng rồi, cảnh sát. Hay à? Để tôi cho 10 điểm. 10 điểm này chắc chắn từ thằng thằng đang AFK.
Đúng rồi, cái trận ô nhiễm môi trường quá. Đúng rồi. Con nó. Shit. Đúng rồi, một con đội mũ khác, tại sao không nhỉ? Đúng rồi. Thay một con đội mũ này bằng một con đội mũ khác. Em cầm kiếm Phải là nữa. quỷ ra rồi, được phải đội mũ nhỉ? Thì nó sợ ánh sáng. Chẳng liên Quỷ quan sợ ánh gì. sáng rồi em, đeo để tránh ánh sáng. Đúng rồi. Đợi đèn ra nữa. Với cả là skill của nó lạnh sáng lạnh. với cả là như ngày xưa là nó đã có đội mũ rồi nên là Đúng rồi, bây giờ không đội mũ quá thì lại bị không giống nữa. đúng rồi, không đội mũ thì lại không giống. Không có lực nên combo thế cũng không lý. Combo trông hơi shit. Gì đấy? D1 à? Để vượt với chúng tôi. rất rất quyết đoán, nó đứng dậy bật luôn virtual mind stand, bật 3 lên, bật X lên. Rồi xong rồi. Cúc đấy. Cúc một là cúc Ôi, đấy. con ngủ ngon nha anh, giải trục đâm này làm em kiệt sức rồi. Để cho combo là cúc à? Từ từ Phi ơi, còn nữa best boy. Từ Phi ơi, họ không đánh Baraka Raiden mà. Đấy là overhead à? Không từ đâu. Không, như cái đấy là mid. Mid thôi, về trong một bắp rồi mà. Anh thấy thằng kia cúi vẫn đỡ được. Không phải OBS đâu. Nó mid ra mà. OBS thì lại khỏe quá. Leg grab mid thôi. Trong cái đấy em thấy không react rồi mà. Ôi shit. Không đến mức kiểu như Camelin. Cái đồ không? Được không? Không được, không được. Chưa có fatal blow. Úi rồi ơi, 5-6 hit armor. Bay rồi. Rất tiếc không phải AM của Bung Lao, AM của này Còn nếu như có bay trên không sống. Que bay. Thôi xong Hồi rồi. đầu tư 200 vida được rồi. Hay à? Mau fuck. Làm gì đấy? Hết đu rồi. Hết đu rồi. Đúng không? Gọi một vịt. Đây rồi. Chả hiểu. Ông đổi form làm em làm quỷ đi. Em nhầm. Hay là nhầm thật. Đấy, ồ bé. Có thể định quẹt kiếm nhưng bấm nhầm. Còn thơm đấy. Thôi xong rồi. Thôi rồi, F2 gaming. Kiếm lờ bao. Sao lại bấm đúng? Vì tê rồi. Xong rồi, cút rồi. 3-1. 2-1 nhầm. Hết chết luôn thì 2-1, còn vẫn còn hy vọng. Tốt tier vô địch. Đổi character khá là hợp lý. Cái Amor con này mạnh nhất game. Đúng rồi. Kiểu lúc kiểu đoán được xong rồi jump back kiểu vẫn dính mà. Tùy con bắt tít được. Nó đi lên được mà. Đi lấy được khó. Cách để hết sợ ánh sáng là đừng sợ ánh sáng nữa. Lại trung bình chỗ hip à. Chắc nó chả sợ đâu nhưng mà nó là quỷ nên nó bị hại thôi. Được rồi anh Kiên nhá. Hai anh em tập cát đấy. Đâu, đang ngồi xem vui vui chill chill về. Hãy để mọi thứ tự nhiên ở không? Đấy. Thế bọn em đang vui. Bye bye. Vâng, đương nhiên tại sao không. Ui, lại bấm nút rồi. Không được. Phải có thể be đi hết, tất cả hit mới được. Thôi sao? Overhead. Overhead rồi rồi. Yep. Bye bye. Quẹt. Thôi xong rồi. Có dấu hiệu hơn. Cho ke rồi. Thì tại sao không được trả tiền cát lại vui anh? Tao giàu. Có gì đâu, anh có được trả đâu, thì phải lo.
siêu năng lực của Hoàng Béo. What is your superpower again? I'm rich. Tôi trả bằng tình cảm. A little bit too far away. Ôi, chọc. It's Chuck to connect with that one, but the 2-1 is going to be the perfect punish right there for them. Crumple into a fair bit of Người Ôi. chơi tay không, người kinh nghiệm. punish as well. That is going to force the breaker. Yeah, the range of Ashura is really catching the Ui, tóm với chúng tôi. Ơ kìa, có phơm thế à? Mấy vị tiểu là hay. Sắp đam. Bốn lít. Gần 4 lít rưỡi. Quẹt quẹt. Giật hết cả mình. Giật hết cả mình. And you're going to have to keep composure as an adapt. Ôi xong rồi, bắn đi nào. Quá. Phải đồ luôn, phải đồ luôn. Punish on what was a very Cái heavy không Không, không cần anh, không cần. Còn Mr. LED chết. Mà còn cả con da nữa thì Nadav once again find themselves on Ác xoan đấy thì ăn trâu chứ, đang 3-3, trâu hết sạch 3 luôn mà. as this is losers top 8 that we are watching right now. Loser of this is Rồi. going to be eliminated from the bracket. Ui. Vâng, cảm ơn 60 triệu anh em trên stream đang ngồi xem hai thằng lìn này bấm nút bậy. Chúc tôi thật sự rất nể anh em vì anh em đã ngồi xem hai thằng lìn này bấm nút bậy từ nãy rồi. Yeah, for sure. Không And được, Faysal, rồi. once again on a Bắn hit delay. 21 rồi. Viltrumite stance not really working out for Nadav right now as we're seeing Chuck capitalizing a lot of damage. A very late breaker in that combo. Break hơi muộn. Only wanted to just deny any kind of situation. Force See me. nice patience, not Quẹt. shimmied by the forward four as well. The projectile into all these plus frames right there. The wake up fatal blow as well. MK11. Mực kia 11. Không được, không được. Punish right there for Chuck. Quên bớt đang đánh giải, cứ tưởng đánh Combat League. Nhầm sân chơi bạn ơi. Đông Tekken Master. Chào mừng đến với giải đấu Trung Đông. Wake up Red Hat. Trung bình giải đấu Trung Đông. So if I'm being completely honest right now, I think that what we're seeing is Đấy là lý do tại sao mà mặc dù giải này Tekken Master vào những người bạn nhưng mà tôi vẫn like cho anh em xem bởi vì chúng ta không quan tâm là Tekken Master, chúng ta quan tâm là cái nhánh dưới. Chúng ta quan tâm cái nhánh dưới cơ. Giải xem tìm ai về nhì. Tìm xem ai về nhì. Chuck was just out neutraling him. Giải này là giải gala cười mà anh em. To be the adaptation curve right now because Quẹt. Nadav has had a very strong start, but right now Chuck's engines look very very warm, but right there Camille thay vì đưa Conan Barbarian nên đưa Edogawa Conan each đẹp. individual hit that Nadav has been getting has still been consistent as ever. As we're now seeing 446 Không, damage. ui dồi bạn bị. Again, just a duck and wake up, man. It's been seeing it 3 times now. And it's Đi 2-3. so Có bù lửa mau. consistently, but you know, the second we just see Nadav take control of the matchup, Người bấm nút với chúng tôi. back into things, just spacing it out with the sword. The stance Mà and fuck. callouts as well from Chuck have been very very good at being able to find counter hits or Các bạn punishes. này có điều kiện thì phải tiêu 3 không cần nghĩ. Nadav really Con già là needs giữ to think bản thân about khỏe lắm đấy. keeping the pressure up and keeping that Biết going. cái sao không? We do have Chuck Bắn là mid với là nó cộng nhiều rồi. Cộng Đi về đúng hơn không? chục vậy. Không, Serena không. still has Nó enough. đát được 2 phát luôn mà. Khỏe lắm. Seeing the Viltrumite slam, choosing to back off as well Không with phải là the đơn jump giản. And Nadav Thôi xong rồi. Ôi Ôi rồi, Tham rồi. this Ấy, is quay fatal gonna blow. be Không cần, không cần. right there. Holding on to the fatal blow as well. Full Nhà belief cửa có đồ that cần gì. Chuck was gonna be able to kill Rồi và match point cho Chuck base. fatal blow for the rest of this game, which is really important to keep that resource. Because you're now in a potential where it could win you the set. Yeah, Chuck can currently Thôi xong rồi. taste that reverse Frio Get right mic. now, and he's playing so incredibly well. Just forcing Nadav to work around his neutral. And just there's the difficulty of the sword in that reach. À, Yeah, that sounds Ấy, too. tự nhiên lại thành anti-air. Down the hit, no belief. Now Nadav is out of the corner. I'm sure for them. Một tí hướng mạng lag đến từ một trong hai thằng. Find the hit. That's surely not Cái what này they không bắn được à? wanted, but no capitalization from Chuck. As we're now seeing this straight hit being confirmed by Nadav. It's going to be a fair chunk of Ây da, damage right here. quỷ đấy. With the Sonya going for the Nào, spike. nhưng mà lật được không? Back into the corner. Air to air. Nadav has the situation, Ai? finds the air to air, is gonna Comeback, find the confirm nhưng chưa over chết. here. Vẫn phải một chạm nữa. Anything that they need, no break available for Chuck as well. Same ender over Wake up here. fatal blow. Situation. À không, wake up armor. Get out. Wise to get out. Đấy, chết rồi. Hợp lý. Đi luôn. Bắn coi. 10% thì mới chết đấy chứ. Đúng không? 14% Rồi. Không, đấy là 13 chết rồi. Rồi. Cái là còn tầm 11 máu rồi. Lớp son ra đi. Lớp son ra. Thế được. Just looking at swag right Rồi there. xong. Out the overhead once again.
Chịu, anh yếu lắm. Đâu 14% không thể tin được. Để Cái đó còn anh confirm chuẩn. Yak luôn mà. luôn. À, lợi thế cho bọn nghiêng về Astra hơn. Đây, vừa nói xong ăn mẹ Paris. Không, vẫn còn 3 lực vẫn chơi được em ơi. Rafael Nadal. Không rồi. Ôi. Nadal mất break rồi. Nadal mất break. Ôi, Ông vừa hét là Nadal đây rồi. Nadal phải được lâu. Overhead clutch. đi rồi. Hết không? Không. anh ấy là vẫn sống, vẫn một trận. Tại vì là lần này là sai là Ui, cà phê độc lâu. Gặp tay không? Cua rồi. Chết rồi. Last breath. Ôi, Bây giờ thua nó chịu đấy. lại upload được thì thắng. Upload được để thắng nhưng mà rất tiếc kịch bản đẹp. Vâng, người thắng cuộc là Rafael Nadal sau 3 set. Sau 5 set với tỷ số là 6-2, 2-6, 6-2, 2-6 và 7-5. Không kỳ ảo luôn. Cay à? Thằng comeback đà. Comeback. Đang vào guồng, quá buồn. 2 round danh dự, 2 game danh dự. Nếu không thắng được như thế thì đã thua nhanh rồi. Đúng rồi. Nó cứ phải đem Thua mẹ từ đầu đi, mất cái thời gian. Cứ phải đem hy vọng cho người khác làm gì lại thất vọng. Tôi cũng chịu. He seems so good with it, and there's so much screen control, and every time he finishes the spine break, it's always just throwing you back into the corner again. Yeah, honestly, I feel like we only saw them drop it like one time the entire set, but we were seeing great forms of optimization. Highlight toàn của Astra đây. Đúng rồi. Đây, highlight đây. Thắng là Omni-Man. Thắng là Omni-Man. Ở đây highlight Omni-Man. Đây. Trung. Mẹ Trung. Trung bình highlight. Tekken Master với Faysal. Chúng ta đến với 2 trận đấu tiếp theo ở nhánh thua. Zipper đánh với Yasser và Sadie đánh với Nadal. Sao lại Nadal? Lời kiến. Bình luận viên nó nói như thế anh Nadal. Rafael Nadal đánh giải MK. Hay lắm. Hôm nào về đấy? Cái top 8 này trong nhân vật cũng ok, cùng với 2 Raiden. Đúng rồi. Anh Kiên hỏi anh Minh bao giờ về kìa. À em thứ tư tuần sau em về rồi. Ngon. Kèo. Chủ nhà ra om ấy. Bích anh Kiên nghe kiểu bị đứt quãng. Đúng rồi. Với cả hơi anh để đứt tay xa tí. đấy, hợp lý luôn. Đừng để xa nữa. Để gần đi. Để gần đi. Để gần sau còn nghe cáo gỗ anh. Để vâng. Ra đến với trận đấu giữa rất và thằng mù. Rap. Anh Kiên xem duyệt em Kenshi này có biết đánh không? Đấy, xem đánh có sành điệu không anh? Vừa nói xong ăn combo rồi. Chưa kịp nhận xét. Chưa kịp nhìn thấy dấu ấn đi để nhận xét luôn, đã bị ăn combo. Ý là the facing a little bit overextensive potentially from Reaper. Has himself in the Vâng. corner, sitting on full bars of meter.
Mày phone bóng chả quê đấy. Thế nên không phải điện rồi. Không sánh địa rồi. Cái tóc phim phim này Ờ. 13 giây. Ra lên được ấy, nếu mà chip đam thì không qua được cái ấy luôn. không được không? Chưa đi. Không cần. Thì bây giờ đi. Chưa đi thì giờ đi đấy. Anh em từ từ. Không muốn phí. Chưa đến đã đi. Mượt. Này, rồi. The mix-up situation, the back two mid can check as well. 141 being spent as the X-Stamp back forward for some plus frames. We've seen the Sub-Zero jacket goes on. Projectile immunity is up for the next few seconds. So that phase out now. Yeah, Reaper definitely going for different routes of how to approach Yasha's just playstyle. Even drop này. His movement kind of keeps him a little bit Lên, full screen, nào so làm it's gì kind đâu of bị. finishing Vâng. into distance, so just Vâng. catch Reaper not blocking for one single second. But right now does have the corner to work. Vâng. They're just blocking at the moment. Vâng. Choosing to overextend, nice flawless block. And that's all really Yasuo needs, right? Is Vâng. just that opportunity. Vâng. That hit is going to turn that into so much. Right here, this is going to be damage. Tôi chỉ biết vâng. Reaper not enough to kill the wake up. Đây rồi. Being confirmed straight away into the freeze, going for the immediate sandwich right here. Sẽ làm Game luôn. lần đầu có Raiden Pass không thấy anh Hậu nói gì luôn mà. Potentially in that, if it isn't broken, which Đâu it đi is, đâu mà nói. the round Không có gì ngoài dây điện. The layer 2 read on Yasuo. I like that. Just Thế thì đây. Vâng. Bây giờ em Vâng, gọi cái gì gọi cái làm gì? Rồi. Low into fatal blow. I kind of got Hết. Vâng. that was a pretty wild call out from Em mày đánh tao, tao bách chú tao. the Mà vừa nó đánh cả chú luôn. from Yasser, but Chịu. probably wasn't aware of the fact that Reaper would just jump in and À, bạn nãy chỉ có ngồi đỡ lại được 10 giây. Vâng, chúc mừng Raiden. Chúc mừng Raiden đã có ra thắng. so many layers. Thì, nhắc đến mắt hôm nay ở Hào Nam với cái quả cơ động đi lùa mấy thằng trẻ trâu cầm đồ xong. yeah, it's definitely going to be Mau. making a fair bit. No punish on the EX shoulder. Thêm một info cho mấy anh em Very smart không off không Reaper biết. as well. He noticed that from the first game when he wanted to force his game. Yasuo Đấy. was armored through, wanted to take his turn back, so Reaper was Rồi. like, I'm gonna throw out KO and I'm gonna block. I'm gonna try catch you after it. Oh, that could have been Nào làm gì? didn't quite get there in time. The forward two Vâng. not going to work out. Reaper now back on the offense, goes for the storm cell Để instigator, đỡ hết thì không đỡ gì quá. Vâng. Và hay. punishing the electric fly with the EX down back two. Sorry, just with the down back two. Liên tục là Starker F1. God, that string is so Vâng. quick. Situation. Goes for the low. Vâng. Staggers, lot of Vâng. Storm cell gonna get a full combo off this. F4 sang giật. Demonic button from Raiden as a Bên very người ta impressive thì poke. rất khó chịu. Things a little bit tricky when trying to approach this mid space. Right here, yes. Liên tục bắt kia một người. That's something you really Không có câu trả lời đến từ have tôi to eye xin. out for because Kenshi's fatal Vâng, vì đã thất vượt. hurts. D một anti-em. Especially in combos, no belief. 13 giây. Into the 12 frame. giây. Stand one Nào, connect. make grab. Smacks him straight out of the 10 giây. storm cell, start up Bây giờ animation. cái gì vội rồi nhá. Yoki as well. Thế nên chỉ có Bây nhảy giờ chỉ cần ngồi thôi mà. Right now, đúng rồi. Thủ làm gì có overhead gì đâu. Tự nhiên đi bán á. Chỉ cần ngồi thôi mà. Mẹ thằng bán độ này. Ngồi im thôi là thắng mà. Và Raiden quyết định để dành 3-3 cho game sau. Cái mẹ thằng bán độ này. Không bán bộ. Không bán độ. That back throw was timed perfectly. Không hiểu. Perfectly. Rất Chịu. Homelander beam. Tôi không bán độ. Dính nghe đam Nào ít. phát ra đứng dậy nhảy phát lên. Mẹ. Quay D1 giật. Mẹ cứ D1 để trái giật đâu. maybe play a little bit more aggressive because here's the thing, they're getting Chịu. so close. Instead of like Tôi không hiểu. under 30%, they kind of get a little bit worried and they don't go rago enough against each other to apply their game plans. Vâng. Beautiful flawless block. Đi hết. Hay quá. Vừa ghi nhầm tỷ số nhá, tao nhìn thấy rồi nhá. Rất lông côm. Ba là rất vô lao. Gonna get caught stray KO. Mà đừng ghi nhầm tỷ số nhá. Ở đây rồi. Đây rồi. Tôi thấy có mùi dầu ở đây. For that center Ở đây có Optimal. À đây rồi. Trong này Raiden mặc định cả thắng.
Úi giời, Đấy à? em muốn tăng combo này rồi. Raiden chủ động là tìm đến cây hàng của Kenshi, nhưng mà không biết rằng Raiden đã vào thế dầu ăn rồi. Oh shit. Đờ mau. Nãy giờ là dây đừng toàn thua ấy chứ đúng không? Tạch tạch. Đúng rồi. À trừ thằng Tekken Master ra. Ông ta Master đổi tân ra chứ lúc đầu nó. À đúng rồi. Tại ta ra. Em bụt. Hả? Vãi lìn. Này tiến tụ Rít là tín. Chủ Không, nó hợp lý mà anh em. Cái phát đấy là BF2 Ammo cũng được mà. Nhưng mà là không đủ máu, không chạm máu một phần máu to người đừng. BF2 Ammo. Thì ban nãy nó cũng vừa tanh cái hit như bằng giáp này. Chắc chắn hơn. Cú. Thôi thế cũng được. Giật. Vâng. Đá đấu gì nữa. Đấy rồi. Rồi, nó khóc rồi. tiếp tục là một cây hàng từ Kenshi. Đây rồi. Mà vào góc rồi. Vào thế dầu ăn rồi. Trong có xe 5 gọi Sento lạ phết. Mới đấy. mất lực sắp rồi thì phải đúng không? Đúng rồi, mất hết. Nó dùng nó dùng 2 lần sắp rồi mà. Một Nhưng mà không có bắn lít. Ảo ảnh tuấn lưng quá. Một Mới 6 hit. Beta rồi. Không, thế là đúng rồi. Không hề beta một tí nào. một tình huống hơi đau mắt đến từ Kenshi. Hay là Kenshi bỏ nút muộn để chém chậm rồi. Đúng rồi. Ủa sao Ý à? Drop combo. Drop thế nào được? Không chết được. Nó thật TRAN. Đúng rồi. Chắc sao luôn mà. 11%. Đứng ngoài rìa hút tợ. Ai phải bóc rồi. Ui lên ôi. hai cái thuốc gì mà sao B2 được thề rất quê tôi trình Đấy ngồi. biết sắp à không được Đỡ tỉnh đấy. Tỉnh phết. Mày đát mượt đấy, nhưng mà bấm nút thì hơi Vâng. Lên hai cú F1 vào không khí bị đắc hết. qua đây đánh rất là dùng F22 ông kia kiểu Việt tiểu được, cũng kiểu Việt tiểu được rồi à. rồi Rồi đấy. Dùng F22 nhiều lên xem nào. Đây là cứ F1 thôi. F1 B2. Tiếp tục là trừ 20 máu Kenshi, lại trừ 20 máu. Trừ 20 máu tiếp rồi. Trừ 20 máu tiếp. Thôi dỗi rồi đấy. Dỗi rút. Đấy Hiền. Đã làm được cái gì ngoài Hiền 80 máu. Đi mẹ giải đấu. Đây rồi. Phải giải đấu hài ấy luôn. đỡ không đỡ là đủ mà hay là đang cố Flores bóc cái của đây thôi Để một với chúng tôi. Optimal 450. 2 không. đây rồi Trẻ đôi. Đúng rồi. Rất quỷ 2 không. Đánh toàn đến giết rồi nhỉ. Nào đừng ghi nhầm tỷ số 1 đều nhé. Trong quả Blue cũng kiểu nghệ phết này. Samurai thứ dòng background đội hình đen trắng. Ghost of Tsushima. Ghost of Tsushima. tôi đã thấy kênh Hoàng Béo có 5 triệu anh em xem nhưng mà chỉ có được 150.000 like. Đúng rồi. Anh em hãy bấm một like trên buổi stream ngày hôm nay. Đấy. Bấm ngành 2 like cũng được. Press the like button. Arigato gozaimasu. 50 người xem nhưng mà que comment. Người ta đang tập trung kìa. Người ta đang tập trung. Đỉnh cao. Trận đấu đỉnh cao không phải rời mắt khỏi màn hình. Và được hồi lông bắn hết rồi.
as opposed to going for the mirror match. Oh shit. Yasser was getting a lot of mileage out of the forward 2-2. Các đấy phải Just a delay into hoặc that là tweet far-reaching thì mid. sẽ lấy được con hit luôn. Right there. Đây là throw thôi rồi. When đâu used thì bị at lỗ the máu. right time or the right space. Throw lỗ máu lại còn cho thằng Raiden free 1-3 nữa. Rồi. Yes, Reaper does. Shit. Ai Ai à? Right now and rất là 1k11. actually see that Break không? damage again. Break. Break chứ tại sao không? Forces the breaker right out. Đang phải Do it. Gonna throw him back in the corner again. Thì mất xanh xe tàu. Vâng. Trung bình. Này thì đóng kiếm luôn đi. Ôi thôi ông đóng kiếm hộ tôi cái. Ui dồi ôi. Đưa ra để thấy chơi. Đọc kiếm Amalit này. Ông đóng kiếm hộ tôi cái tôi mệt Sentinel quá. là chọc đúng đâu hết. Ôi ôi, mất chú rồi. Very, very close between these two. Đừng đừng bắt tay lít vậy. Combo punish as well. À đây rồi. Shit. Ôi bắt mất. Are catching out Reaper at the moment. Game. Đâu? Hết rồi. Rồi sao? Ơi, ơi. Bất lực rồi. Chưa. Currently locked in center stance. Không bắt rồi. Right now. Yep. From the low. Đi một. Gets clipped Overhead. overhead again. These games Vâng. have been Được down to the clock. Hết chị đang hết chịu vào đây khó rồi. Inspirational gameplay. Gameplay rất là high level. Gameplay rất con người. Right now, Reaper has a game on the board. This Chúng tôi chịu. possibly be a Về cơ bản là chúng tôi chịu. saw in the previous game. Để giờ Một đi giải ra đấu nằm East trong hệ thống giải to nhất của tựa game Mortal Kombat. Mọi Như là người con tên. Không phải như là con tên. Vừa Kompetition. Như là con tên bị nấp rồi nhưng mà Raiden vẫn dùng rồi. vẫn đủ ngon anh. Cái Keno có làm sao rồi? Keno hỏi nguyên mà. Nó Bị lấp gì đâu. thực ra là bị Lô bị lấp cái gì đâu. ui ui chết rồi. Not approved. Not approved. Lát gần đây mình nấp con striker. Không biết ra đấy nó nấp thêm gì không? Cái này còn chưa ra được nhỉ? Đúng rồi, đợi Nhà ra. bác bây giờ nấp nhiều Nó à? gần Như như vậy là nó lại phải kêu nấp thêm gì? Núp combat 1. Match point dành cho Yasser 1997. Nấp này tầm một năm sau chúng ta sẽ có MK11 để chơi tiếp. Vâng. Ấy. Đúng rồi. Vâng, MK11. Lại setup từ từ dưới này. Lưu Tô Giam rất MK11. Như rồi. Một combo. Overhead. Đỡ hết. Chết luôn. Và Seto chưa vậy. Không Quay điều ngược điểm. hướng. Seto quay ngược hướng. Vâng vâng, 10 trà rồi. Hai bố mày Vâng. đỡ được hết rồi nhá. Nào. Làm gì? Giờ làm gì? Làm sao? Giỏi làm gì? Sao? Đây rồi. Như nào? Bru. Giờ Buru ra Buru lại ngay. Bru lại ngay. Tưởng gì? Trung bình giải đấu Trung Đông. Đấy, các cái người đấy. Quả báo đấy. Rồi. Có gì phát đấy kìa. Mà hít vãi, Seto đang người ta mà nó có bị chui vào ra ngoài rồi. Đấy, hiểu. Vâng, chúc mừng Raiden. Raiden. Trong góc em này nhiều lúc còn bị lỗi. Đúng. Cứ đập vào góc xong rồi dần. Không, thực ra là mình có thể coi đấy là một tính năng game mà các anh. Một cái tính năng thôi. Đá thằng người đi vào trong góc rồi cố đá thêm nó, nếu mà thế là con Seto nó bị bẩn ra ngoài game. Teacher Minh. Phải Teacher Minh của 500 Brot không? Teacher Minh Popper. Không, Teacher Minh khác. Teacher Minh khác. Teacher Minh khác. Teacher Minh. I mean, Reaper right now seems to have adapted very well. It's changing up their playstyle ever so slightly and making it harder for Yasser to even do anything. Giải 500 Brot MK1 quay. Mời khéo thật. Khó thế. 500 Brot Mortal Kombat 1. Let's go.
Vâng, rất cực catchy. Bóng kiếm. Ôi giời. Vũ Sơn Tô. Ấy à? Đấy, cái gì đấy? Cái gì đấy? Rất là quê đến từ Để kiến rất là bất lực nhá. Tại sao tao phải xem trận đấu này? Ok, cái gì? Trận điện cái gì đấy? ấy là còn gọi xe tô nữa, bá phát đến đá tên 4. Loạn cứu, loạn. Panic. Rất ồn ào. Nghe chỉ cần đá tên 4-2 xong rồi DP đó là thằng cái đường trước rồi mà. Gọi thêm xe tô nữa, mất tại 1-3. Nhưng mà nó không, người ta nghĩ phức tạp anh ơi. Người ta không nghĩ đơn giản. Đừng đi nữa. Đấy. Người ta đối kháng phức tạp rồi. Mình đối kháng đơn giản. Mình Đông nghĩ hơi nhiều. Nghĩ nhiều. D1. Đấy. Cái như này thôi cần gì nghĩ nhiều. Đúng. Đặt ra rồi rồi sao? Superman bay ra ngoài. Đấy là. Grab. Anh không biết là thằng Yaster này nó flop bóc trượt hay là nó cố tình nó dính hit cuối. Dính hit cuối được mà thoát. Cái cuối bay ra ngoài. Thoát ép. Tôi bay ngoài nhưng mà phát này được. Nhưng phát này nó đang ở trong góc rồi. Raiden này trông hơi khó. Raiden chỉ ngồi cần đỡ thôi. Đúng rồi. Ngồi đỡ thôi, đừng có bắn. Còn 3-3 mà. Lo gì? Để thôi, đỡ thôi, đỡ tiếp, cứ đỡ thôi. Đỡ xong, thôi. Random field đâu? À không. Dạ tôi là đi. Này còn 2 giây đấy, mẹ chỉ có lỗi game mẹ thắng rồi. Reaper đánh đúng kiểu không có khái niệm về thời gian thật gì. D1. Vâng, Raiden đánh hay quá nên là anh Kiên vẫn đang ốm. Anh bị ốm thêm một tiếng. Mất cả tại Raiden. Tất cả là tại Raiden. Đây à? Úi à? Tôi biết đấy. Thật sự đâu có con nào bắn điện tụ kiểu như này không? Anh nhớ là không. Jin Kazama. MKX Tekken. MKX Tekken. Đấy. Que break. Rữ break game cuối không? À đây rồi. Hay luôn. Còn 30 giây mới comeback được. Nếu không thể thắng hãy thua thật nhanh. Đúng rồi. Chưa có một. Không hết. Nhưng mà không. Không chăng? Vâng. Sento dậy, nhờ Sento cứ đặt từ điện. Đây rồi. DB4. Nghe tao. Không phải như thế. Không phải như thế. Rồi sao? Nữa Cái này lờ mau. Mẹ gọi lại Sento giữa bàn dân thiên hạ luôn rồi. Mấy trận toàn đến giao cuối này. Đủ sai rồi. Quả đấy đứng ở trước mặt gọi Sento ra đúng kiểu đây mày đấm tao đi coi nhanh nó hết này rồi. Tao bất lực rồi, đấm tao đi. Tao mệt rồi. Gọi thêm cả cụ cho mày đấm này. Tao mệt lắm rồi đây mày đấm đi. Mày đấm cả các cụ đi. Chúng ta đến với game đấu thứ 5. Khi anh em nhìn tỷ số, anh em sẽ nghĩ là đây là một trận đấu nó sẽ là rất là căng thẳng đúng không? Không, đây là trận đấu của hai thằng ngu. Dạ đúng rồi, gì giờ từ đây ký của tôi cũng không được ký được. Tôi chịu, đây là trận đấu của hai thằng ngu đánh nhau rất là mệt mỏi. Tôi bất lực. Chúng tôi quá mệt. Bao giờ MK nó làm quả tạo khoảng cách hai ván liên tiếp nhở, như kiểu Valor nhở, người đánh đi sáng mai. Vãi lìn tôi. FT đến Hai chết. ván thì vẫn ấy được. Vớt từ 100 thì bỏ mẹ. Từ 100 đánh cái sáng mai.
Có mai thật. Mẹ, để xem thằng nào độ kiên nhẫn của thằng nào cao hơn. Rất respect đáng nghĩa phát đấy là EX cái BF4 lên là có thể F22 lên được. Không có ý nghĩa gì đúng không? Tất cả chỉ là giá trích. Mẹ không phải là tao kém mày hay gì đâu. Ai cả. Đấy à? Trên đây một rất lý nhiều hơn. D1. Đi đấy. Là bên Thôi xong rồi. Thôi xong rồi. Đi à? Quả Stagger xịn quá. Vâng, match point cho Raiden. Match point Vâng, Raiden sắp thắng rồi. Vậy thằng ai không thành nó là gì lờ mao. Ê, cái gì đây? Cho đấy đi một góp cho hơi đấy. Tôi sắp rồi. Đi một góp không điểm gì cả. Trận đấu này thì tôi có thể khẳng định một điều là tôi pick Kenshi tôi cũng có thể chơi lại thằng thanh niên Yasser này. Thế là thằng Yasser này gần 30 tuổi rồi. Nó xem 97 rồi, nó kém anh có 1 tuổi rồi. Già rồi. Già rồi. Cho nên thằng Victor này là tài năng trẻ. Quẹt. Đi mình drop. Đang có khiên là không đi mình góp luôn, thằng này nhảy cái trọng già rồi. Damage. Đấy, đúng rồi. Rồi sao? Đi mình drop. Quẹt. Mất mẹ ông bà. Nhà quê rồi, chốc rồi. Hai từ. Đuổi đi. Rồi đuổi đi. Là câu giờ. Bóc cổ rồi. Câu chữ A đấy. Quay hit confirm. Rồi, mất rồi. 15 giây chỉ cần block thôi, tự nhiên lại thò cái D4. 10 giây. Đuổi đi. Đuổi hộ. Tự nhiên lại nhảy lên. Lại D1. Tôi không bắn độ. Hay quá. Cái giải đấu này bị làm sao ấy thể. Nó bị mic thì chết mà. Phải D4 nhà quê. Nó để bị trúng cái phía trước ấy. Bây giờ Nó chỉ cần bách đát nhảy ngược xong thằng kia lại gần Superman rồi để mình Cũng được. Chả hiểu. Ăn cái jump kick vô duyên đấy chịu. để nó cứ cố đấm nó kia. Có sắp. Ôi rồi, một tình huống game beta. Nó là cơ chế game. Đấy không phải là lỗi, là tính năng. Rất là sướng tay tờ. cái tờ gì đấy, bây giờ có là lỗi đâu em. Vâng, sờ trước mặt có bản văn có sắp à. À đây rồi. Đây rồi. Hay quá. Hay quá. Đây reset. Đây là Middle East reset đi. Middle East reset. Anh em chuẩn bị đưa Silo Yasser. Mày thôi à? Thôi. Hay quá. Blue. Quay Blue. Tí bác rồi. Cái tưởng không nhớ input phát ta. Mẹ mấy. Không sao đâu, có easy fatality. Đúng rồi, Raiden nãy giờ thằng thua mà. Vâng, chúc mừng Raiden đã thua. Raiden người ta nó đố bạn nhưng mất mấy round nhỉ. Thì một Raiden cho giải này tuyệt vời quá. Ao luôn mà. Ao luôn. Thế rồi. Vì thế là chúng. Tôi nói thật. Sao chứng tỏ sao hả? Các ngày chắc kiểu cặp nhau trên Combat League cũng bíp set nhiều. Thế này là tài nó chỉ không thể nào đọc được cái cả thế nên là đừng khen chúng nó nữa. Mình cứ khen là trận của Tekken Master. Hình như trận đánh thua vẫn còn một trận nữa. Tiếp đi với Nadan. Còn Nadan nữa. Giả đây có phần tiếp đi một đi đó. Không, làm gì có tiếp đi. Thằng nào đánh với thằng Nadan ấy.
Steady. Steady. À, ok. Anh À, Shady đúng rồi. anh phải thành tuyết đi một Mẹ Tuyết đi sang Trung Đông khi nào đấy. anh bây giờ kiểu đang ốm thì bây giờ hay bị lú. Hai diễn viên cắt mỗi đứa 50. Tôi thật với anh em, tôi cũng chả hiểu cái tình huống vừa rồi, tôi chả hiểu cái game này bị làm sao. Chúng ta nhìn tỷ số mà chúng ta vẫn đang nghĩ đấy là một trận đấu rất là căng thẳng đúng không? Không. Khi phải xem rồi anh em mới thấy đây là một trận đấu của hai ngu. Shady. Xem rất mệt mỏi. Shady có liên quan đến OD full auto. Có khi cũng liên quan đấy. Chắc là có. Cùng team. Biết đâu cùng team. Tôi nói thật với các anh em là giải đấu của chúng ta bây giờ có lẽ đã phải xong chung kết tổng xong chung kết nhanh thắng để xuống chuẩn bị đến với nốt 2 trận nhanh thua rồi. Nhưng mà không, nhờ mấy thằng ngu mà bây giờ chúng ta mới chỉ đang đến trận đấu thứ 2 của vòng loser round 2. Ừ đấy. Thua mẹ 3-0 đi để có bật lại để không lại 3-2 nữa. Đúng. Nếu không thể thắng thì hãy thua thật nhanh. Không thể thắng thì được nhanh vào. Cho cơ hội xong lại dập tắt nó. Đúng rồi. Có hy vọng dập tắt. Số nhanh thua anh. Không ai nói thế, game này xuống anh thua kiểu lúc vô địch ấy. Rồi. Qua là trước điều gì? Kiểu hồi xưa Sorty Fox đánh toàn đi lên từ tránh thua mà. Trường hợp này thì không giống lắm. Nhưng mà trước cái vùng này thì nó là Sorty Fox. ngu, chắc là ngu thật. Nhưng cái này là ngu thật. Không biết nó có từ số đánh thua thì nó được chơi lâu hơn rồi. Mà nó cũng Ninjakila nó đa số nó cũng đánh thua lên. Trước khi vào trận đấu tiếp theo thì mọi người nhớ like không like để Hoàng đã được 30 like rồi. Được, hợp lý. Bây giờ mấy anh em quen hết mấy câu của mình mà. Anh em hãy đến cho tôi một cột mốc đầu tiên ngày hôm nay 30 like, let's go. Đấy. Mai là 2 giờ đánh giải. Đúng rồi, mai 2. Đúng rồi, nếu mà không delay như NRS thì đúng. Tôi không delay. Rồi NetherRealm Studios làm quả phát update. Edit. Chúng ta chuẩn bị đến với trận đấu đầu tiên. Sao không vào game được? Bản cập nhật đi. Update game đều tí để update game đã mất cả khoảng 8 rồi. Update xong rồi lại phải verifying lại game, matching lại game nữa. Đấy, các thứ. Người ghi. Game này giờ mà có cái room thì player nó vào đợi phát cái vào luôn đi. Đợi ngồi đợi invite ấy thứ. Nhưng mà may quá giải ngày mai là ngày off, thế nên là tôi không bị delay. Đúng rồi. Nếu có delay chắc chắn là do yếu tố có lần nào đúng giờ đâu. Chúng tôi xin hứa là nếu giải ngày mai mà bị delay chắc chắn là có yếu tố con người. Đây là chúng ta Player chưa đến. Đúng rồi, player chưa đến. Đến bảo tôi vừa ăn cơm rồi, tôi chỉ tôi chỉ làm gì tôi cứ đi cái. Vừa ABCXZ. Hôm nay đánh giải à? Hôm nay đánh giải à? Mình không biết. Không trước không giải có trường hợp như thế thật mà. Tôi không biết. Và ra đến trận đấu giữa OD hai deck và ra đây. Trận đấu giữa hai deck Trung Đông và Rafael Nadal. OD hai deck. Vâng, liên tục là cố gắng cộng đến từ hai deck. À, Johnny Kết thì nớp chả khác gì nhỉ? Nó chỉ là không dùng cái 1-1 thôi. Đúng rồi. Bớt cộng luôn. Đúng rồi, bớt cộng. Đánh nó mất hẳn cái 1-1 luôn. Với cả ví dụ cầm cây lô thì cũng cầm cây nồi vẫn thế. Vẫn là lấy lượt được. Không điêu thế nên là không đến. Antia là quỷ. Antia rất quỷ. Overhead. Motherfucker. YOLO đấm cu. YOLO. Cái đây. Cái đây. Có lần 3 không? Này nó vừa mất 2-3 reset này. Ấy à? Nhưng mà K11 mà. Rất là kinh game.
Missing là ra combo. Quan trọng gì ra combo được đấy. Thò cái tay ra là chết rồi. Cái này nó chích hết đấy. Nó làm mấy phát. Thò tay với chúng tôi. Sợ trái. Blow được. Không được. Hợp lý nhỉ? Middle hit reset. Vâng, middle hit reset và Thì ra là vậy. hóa ra là như thế. Reset là có mục đích cả. Chào mừng anh em đến Mình với. to như thế thì mới là pro player chứ. Đúng rồi. Vâng, chào mừng anh em mẹ đến với khu vực mẹ lành cộng đồng thân thiện nhất. Cộng đồng thân thiện nhất làng MK. Thân thiện nữa thì Blue sweep outro nhanh cho khán giả đỡ phải xem. Đúng rồi. Cứ tưởng là tuyệt combo mà là không phải. Anh ấy đơn giản là anh ấy đã lừa tất cả chúng ta. Trận thứ hai. Shit. Vừa có đập cái phát mặt. Để sang tháng xem mấy dạo online mới hay. Sang tháng vừa vào Peacemaker vào. Đúng rồi. Peacemaker League. Đi confirm mà. Nếu mà đi confirm được. Ảo dead. Đi được. Ba tám mươi. Không còn đi. Overhead với chúng tôi. Gap to. Mày đúng rồi. Thôi sao? Nó là cộng 1. Đi luôn. Mình biết luôn. Vâng, trung bình GK. Sở trái. Cũng sành đấy, cũng bớt đấy. 3%, 44%. Làm tròn cho toán học. Giao cây đồ những cộng 10 mấy. Whip. CC có 2. Nhưng mà hết rồi. Một đúng là giữa Hoàng ấy. Ý em là hết round 2. Đánh trao vừa lên. Chống bị vịt nhưng mà vẫn ăn đòn. Thôi. YOLO à? YOLO à? Một tình huống rất là bố đạn đến từ Nadan. Tôi xin lỗi Nadan. Phản xạ build you ai. Em xin lỗi đại ca. Ây da, đây là biết rồi. Bật sao lên chơi em nào. Có bà. Cái à? Đá trúng Sonya rồi mà. Gọi cây đô ra xong rồi bật sao. Về. Bắn. Thôi không? Lùi ra overhead hết việc. Hết là đơn giản. Xong anh em đến với series đối kháng đơn giản. Lên quá hơi khó nhìn. Nói chung là chúng tôi cũng mệt lắm anh em. Chiếu bảo phải đánh trao vừa lên. Người nhiều quá hết về tụ. Anh sẽ bảo em phải kiểm tra tình hình anh Hậu còn đây không? Đây, vẫn đây mà. Ok anh.
Không có Raiden nhanh hậu vẫn còn đấy. Đúng rồi, có Raiden cơ. Raiden loạn xu hết rồi thì mỗi tăng game master thôi. Rồi có beatmaker tỉnh luôn này. Được pick là ngon. Có đoạn đang pick đâu? À không. Tên. Được pick thì 20 mới hết bánh. mẹ được pick thì mẹ đã pick vội rồi. Không pick thì kiểu gì mà đóng pick cơ. Tên cái tốt dính ấy lâu rồi nhưng mà không ấy được thôi. I think that is like an actual confirm, but I feel like it might be a spacing dependent kind of thing. You might need to be absolutely point blank. Yeah, trên sổ thì tôi. Because they've done that like too many times through the top eight for me to think that that's an execution error, you know? Definitely, because it comes off a low, and here's the thing, like, the range of that particular low is actually quite deceptive. That was a crunchy down two, by the way. Yeah, that down two is personal. Next game up, Đi học anh ít. right back at you. Rất Ấy là. vâng, rất GK. Speaking of punishes, there's a whip punish right there. Ơi, không hợp. Ôi sao? Spend the breaker as well. No whiffing this time. Ơi, không Ôi thảm đây mà Đây mới là xong. quá. The combo is gonna get in return by Shady. Liên tục là những pha sặc mùi đến từ hai tuyển thủ. The Dav now gonna have to keep up the defense, try and find their way out of the pressure. Hết nhưng mà đỡ mức cho tốt. Bấm nút vô bộ. Lướt với chúng tôi. Xong thứ đấy. Và đây thầy cái bóng lướt rồi. Đi rồi. Không. Định bờ đu đấy. Đó làm thế để không break được. Ok. Thì là đi cái đăng. Nhưng mà thằng kia còn mỗi 1-3 thôi mà anh. Đâu, nó lên 3 rồi. Thì qua đây thằng nó đi nó gắt combo, nó không combo nữa. Để cho thằng Odin nó không break được kìa. Dasen có tích đam mà lên hết. Hoàn 3-3 thật. Yes. Để bên đây khi là voi đi là Odin này giảm này, tích cuối. Ok. Ta đến với tiền đề cuối cùng của cái kết. Có chắc là cuối cùng không? Thẩm Sonia đến phút cuối cùng mà. Liêm khiết. Một đời liêm khiết pick Sonia. Cú gấp không? Cú gấp cũng không. Giao chưa hết. Giao chưa hết được. Đáp với chúng tôi. Break. Này có muộn vào nhỉ? Có, bây giờ hơi muộn. Tất cả anh ấy cũng hơi ấy à. Mà trong đó lý. Hơi khó, đúng là phí 33 thật. Đấy rồi. Full 2 bit rồi. Liệu có một phát rượu không? Có một bad time. Nếu không thể thắng hãy thua nhanh. Hãy nhớ câu đấy. Quay sao? Chưa cứ từ từ. Mình hết ta đang đủ hết tài nguyên. Chạm được vào người đã thì đến bật sao? Đây rồi. Con phơm thế à? Chắc là phải đập Q 23 xong rồi. Đây rồi, chính xác rồi. Đúng công thức. 34 gọi sao? Ba. Mình không biết. Rất quỷ. Lúc hai deck. Ấy à. Ui rồi ôi. Rát Omni-Man. Nào. Ôi rồi ôi. Tôi không bác độ. Mệt thế ở khi nhánh loser 3-2 hết. Đúng rồi. Bọn này đánh biểu diễn để được 3-2 thế nào? Cày thật. Mẹ thề. Xem bực cơ lừ. Combo này. Tao với sẽ đúng Ấy à bờ đấy. Kiểu khi đánh giải chúng có chạy ra một chỗ kiểu anh em chạy ra một chuyến đánh giải.
ấy rồi. Cộng. Ấy rồi, đúng cái một silo luôn rồi. Không, Thôi cho game chắc là game 5 rồi. Vâng. Chắc là game 5 rồi. Không, nó không phải là chắc nữa rồi mà nó là chắc chắn. Thì thế nào cũng 3-2 à? Được lắm. Mẹ cái nhánh thua. Và trong ông Nimen đang trên đá comeback này dễ là thua lắm. Nãy là cứ ông nào kiểu 2-0 xong comeback lên 2-2 là ngửa sau đấy. Tao ra đúng kịch bản thôi. Kịch bản cứ thế mà làm không? Cho người ta hy vọng rồi để đều là thất vọng. Kịch bản nhà cái anh em đọc quá rõ. Comeback nhé nhưng mà đừng có thắng game tổng. 4-2 bằng 8 mà chúng ta có nhà tài trợ là thôi. Chúng ta có nhà tài trợ. Đạt được 8. Để lean, thì chịu rồi. Shit. Đây ôi. À, VGY ở nhà. Ở Trung Đông. Chào mừng anh em đến với trận đấu giữa Video Game Joe Trung Đông và Rafael. Cần gì phải VGY thật, tôi có VGY ở nhà luôn. Vâng. Mọc fuck. Em mắt chắc vào trong có vẻ trao lợi hơn. Tay dài hơn. Tay hơn. À. Quay bắt kín. Vịt ngon. Everything is being spent on that one. 444 damage. That was a big whiff punish potential right there for Nadav. Điều đó phải đạp có vẻ rất nhiều mắt giáp. Ui, tay ngắn nổi. Úi giời, dìu về đúng lúc quá nhỉ. Họ bình tĩnh đấy. Đau phết. Sút. Ôi giời ơi, bố bà nói. Bên Suy. Mẹ cái tay ngắn mà cứ mẹ cố gắng đâm đấy bị whip là đơn giản là chuẩn rồi. Không có cái đấy. Possible comeback. Possible comeback. Đấy rồi. Match point là cho CD. Trông có vẻ đúng kịch bản đấy. Chúng ta chuẩn bị đến với round thắng dành cho Nadan. Round cuối 10 giây thắng. Họ béo nghe gì họ béo. Chưa nghe gì. Bé đấy nghe. Thấy nghe chưa? Hay quá. Từ nào. Thằng kia lại thắng một round nữa đấy, đánh hết vào. Hóa ra một cú lừa. tất cả chỉ là lừa. Whip bắn ấy. Rồi tí đi thắng game. Đấy. Rồi đỡ rồi. Thôi rồi. Mẹ TCC. Yeah, đúng kịch bản rồi. Tôi nói có sai đâu. Xin hứa là không nói sai. Theo kịch bản từ các trận ban nãy thì Oni Shady sẽ thắng game cuối. Ở dưới game có phải là một con sao đánh nhau với cả một con Pepsi hay không? Gì vậy? Anh nhà anh này trồng 3 mít đâu nhỉ? Hơi nhiều. Cho bớt. Hơi nhiều, cho bớt đi. Đâu mà vỗ tay. Bụp. Vỗ tay. Anh này có vẻ hào phóng. Ui giời, thôi xong rồi. Đúng nút chúng tôi. Mix up. Ôi mix up. Ông ấy hello, ôi comment grab. Ngắt grab. Rồi sao? Round này ngửa luôn mà. Không chống cự, chắc chắn là bán. Kịch bản. Sao? Faysal đi, biết ngay mà.
Vâng, hôm nay tự nhiên tôi được xem Fatality nhiều hơn bình thường. Để xem sao anh chưa thấy bao giờ chứ. Vâng, trung bình giải Trung Đông tôi chịu 10 điểm có nhưng Xong rồi Faysal với Tekken Master lại 3-2 tiếp. thằng biết xoay rồi nó chơi lại một cái kìa. Thằng Super cũng chơi lại MK Lin đúng không? Cái Watts cũng chơi lại Watt chơi lại MK. Watts Việt Nam quả vít chơi đánh vào MK. Top cấp để làm play the first Mortal Kombat after Watt thấy đăng lại MK mau fuck. chơi best game của người ta trong 2 tháng ấy. Dạ, Thì anh chắc phải hôm sau em phải làm content MK cơ. thật ra là một cái người chơi tranh thủ Super thì MKX là biểu tượng nó rồi. thời tới. Như vậy nhá, nhưng mà thằng đi xoay rồi nó đánh nó pha vanh MKX vẫn văng người cơ. Thế mèo. Hunter và Ru vẫn có người mà. Không, nhiều Ru không nói đâu, nhưng mà đây là nó pha vanh rồi. Pha vanh vẫn là người ạ, má. Nào đấy. Vẫn có mấy đội try hot. Thấy ra MK1 phát thôi không chơi vẫn đánh MKX. Đội anti mấy bàn MK sau. Kiểu fan MKX trung thành. Các bạn là bản MKX chơi thật. Đúng. Đất show off. Đất để show cho combo. Lên mấy cái bản sau là nơi để thằng nào bầm láo tốt hơn. Sang 11 sang 1 là thằng nào bầm láo tốt hơn là người thắng. Nhưng mà có một pha rất là MK11 với cả MK1 Win33 auto X-ray. Wake up X-ray. X-ray luôn. Khi khó quá chúng ta wake up X-ray có gì đâu. Đơn giản thôi. Làm giải một cái để suy nghĩ. Mấy ông ấy đâu còn nghỉ giải lao. Rồi, cái giải đấu đã mệt rồi. Còn nghỉ giải lao. Vâng, chúng ta đang có những hình ảnh quảng cáo cho Final Combat. Tekken Master nhà vô địch UFA. chiều trước luôn. Đúng rồi. Thì cái người nhà vô địch của giải đấu ngày hôm nay. Để đéo biết Final Combat như nào. Chắc có khi hôm nào anh em làm cái kinh lục cái hưu MKX nhỉ? Shit. Thế đi Tết. Bình chưa? Hello anh Bình. Oh no, tại sao mọi người thi nhau mất chữ xanh lá cây vậy? Không được, tại sao? Không được rồi. Mới không vào zin còn quên được quả bài phỏng vấn riêng luôn mà. Đúng rồi. Mặc áo Barca làm gì để bị che. Mặc áo Barca làm gì để bị che đi. Thế bảo team eSport của Barca cũng lượng đơ. Lượng lơ. Trên MK9 này không có online. Mấy hôm lên mấy cái video nhà cắt cái đoạn intro giải MK, anh em cứ tưởng mình làm cái intro đấy nhưng mà không, tôi cắt ra đấy. Tôi cắt ra rồi ghép lại đấy. Vâng, lại hàng này.
Là chúng mày. Mà chỗ này thằng nào top 1, thằng nào top 2 à? Đang bàn luận là hôm nay mày ăn giải hay là anh ăn giải? Thế đâu hôm nay một trong hai thằng thì thằng đã giải để tao còn biết rồi. Vâng. Tekken Master. Tekken Master Brazil. Shit. Shit. Famous people. Theo đấy. Mày là thằng nào? Bulu. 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 The famous people nhưng mà thằng này không biết là thằng nào. Chắc là kiểu nổi trong giới đây, kiểu Boman Sego. Chắc là teamer của khu vực Đông. Thằng này là Ariel, thằng này Cutter này. Thằng này mấy hôm trước cố cắt tiếng Anh khổ ấy lìn ấy. Xuyên đã sẵn có quyết định cam thì nhớ là được. Nó đâu có rảnh để làm đi thằng đấy. Anh Hoàng Nó đăng ký rồi, theo nó sủi phút chót. Anh Hoàng có vít counter Raiden không ạ? Em sợ quá. Mày đăng ký hội viên đi thì tao chia sẻ cho. Gia đình đúng. Aviso. Brazilian caster. Đấy phòng cát. Đấy, tôi ước gì tôi có một phòng cát như thế này. Không, quan trọng là có cả các tên nữ mà. Không biết bao giờ được một ca này có các tên nữ. Ở đây chuẩn bị xem cái cúp này. Cúp có đen. Magic Captain đâu? Em biết gì số ở chỗ chơi game kiểu chơi từ trong bóng tối ấy. Tối thế. Điểm mỗi lên Thằng Lê thì đánh cam sáng lên. Mỗi vậy. Chắc ngồi đây mỗi nó chích cho phát vào chân rồi. Mấy năm trước rồi chứ tao thấy chữ xám là không được. Anh Hoàng thuê gái player duo cát đi. Thôi. Hơi khó. Khó. Có thể bảo ai đấy đóng giả làm gái trong cát. Vâng, chúng ta đến với trailer Omni-Man, trailer Peacemaker. Mẹ xem nhiều quá biết luôn cơ mà. Thuộc luôn à? Ready sinh vào binh chiến linh, của sư binh chiến linh. Giá sư hỗn trung của sân giải biến chiến linh. Trung Quốc. Ê sao em thấy mỗi Liu Kang trên màn hình nhỉ? Nhưng có tính guitar đâu đấy. Một ghế. Em thấy mỗi Liu chơi trên màn hình thôi. Sao Liu đang chạm vào cái gì mà nhân bị sao Liu bắn nhỉ? Xong Liu tự nhiên bị lọt này. Tự nhiên Liu cái bay ấy. Không hiểu. Game lỗi à? Game lỗi rồi. Đây kìa, sao Liu bay sang kia này? Thế sao có Mina nó đánh nhau với cả ai rồi? Đấy. Mina những bay lên này. Này tao giới thiệu smoke rồi thấy tăng hình. Tăng hình sẵn ở trong trailer luôn ạ. Xong giờ lại thử giới thiệu Quan Chi nữa. Nay giới thiệu nhiều nhân vật đấy. Game này tự nhiên là sống rồi. Live game. Con đại bàng đâu ra nhỉ? Không hiểu. Yes, Janet. Rồi. Anh em xem cái vật tự nhiên có thứ gì vừa bắn xuyên lưng trên bụng Quan Chi ấy. Không hiểu. Sao một nửa thằng Quan Chi tự nhiên bay giữa không trung thôi. Tự nhiên nó nổ rồi. Không hiểu. Điểm sao nhỉ? Đúng người beta. Người ta nói là đừng cạnh ai vậy. Em chịu. Vâng,
free game mùng 3 mùng 10 nhưng mà hôm nay là 17 mẹ rồi. Vẫn dùng cái trailer đấy. Net này là kiểu do đi kết classic xong rồi nhưng mà chuyển giới. Đúng rồi. Đấy. Có play. Đây, cháu quăng cơ này. Gambler. Vâng, chào mừng anh em đến với MK Vlog. Xin chào Nicolas Sao Paulo. Phần bên chia phần đầu gì ấy. Đấy, anh em dịch tiếng Brazil đây. Đấy, ngày thứ hai đương nhiên rồi 24 người tham dự để lấy được cái ngôi vị cao nhất của giải đấu Pro Competition đấy. Giải đấu Pro không? Đấy, anh em thấy tôi dịch tiếng Brazil đỉnh không? Đỉnh vậy đi. Offline em cười còn đông hơn. Anh em đừng đùa, tôi biết dịch cả tiếng Brazil luôn, đừng đùa ấy. Giờ anh mới thấy mặt thằng kia là Sinop nhá. Giờ anh mới thấy cơ. Có tiền thế. Anh sao? Thằng Murilobot đánh quả sao Darius cũng ảo ma thật. Đánh cũng dị phết. Nicolas. Ê, trận này hay thật, trận này hay. Trận này hay thật. Brian Lozen cuốn. Bây giờ Wow, ôm confirm sang Faysal lâu, đam siêu to. Quá khỏe. Sụt. Nó không quay cái menu chính nhỉ? Mới chỉ quay mấy cái máy off stream. Quay cũng beta. Trong quả menu cũng trông kiểu tầm ngang cái khu trong PS Ocean. For sure. Hiện tại mới thấy cái giải MK1 chất lượng nhất là cái giải ở bên Latin này. Cái giải nào cơ? NetherRealm Champion. Đẹp rồi, cô đẹp phết. Cúp của riêng khu vực trường Trung Đông luôn. Bao giờ mình phải có cái cúp như này. Muchas gracias. Oh, gracias. Easy peasy lemon peasy. Anh có cảm nhận gì sau khi giành được chiếc vô địch của rồi? Ui giời. Đấy. Phim cá trên TikTok. Ai xem? Anh cho tôi biết cảm nhận của anh sau khi anh vừa vô địch là như thế nào. Vâng. Đây là cái màn be right back nhanh nhất mà chúng tôi từng thấy. 4 giây. Nếu có thời gian nghỉ luôn. Chúng tôi ngồi bàn vlog hết Xem mấy quả vlog cũng trôi về đấy. Không ok. Làm vlog còn hay hơn làm game. Trailer đỡ hơn hai ông cutter ngồi nghĩ thì phải nói gì. Đúng rồi. Khổ. Hai ông cutter thì bảo là nhanh mẹ đi để cho tao còn đi nghỉ để xóa đái nha. Tao mệt lắm rồi. Tha cho người xem, tha cho caster. Hai bà trưng warrior. And I think we've had like 2 or 3 neglected like reverse frames. It has been insane the level of adaptability, the competitive spirit that's been shown, and the level of play. It's really nice to see. Fuck. As I said, pointed out earlier on, this is a region that many people looked over until, of course, there was the surface of hai bà trưng. Eyes on said region. We now have sao tôi lại ngồi bên sát rồi kìa. And even with that said, with Tekken Master, despite ở chỗ cái the region, still đang ngồi bên sát. like
the very, very tippy top of it. Cái bất ngờ sát giờ trên link. In terms of ranking, he's currently tied with that Scorpion procs. Được để sang anh tới 2 tí. Into Final Kombat, which of course will be coming up in the next few months. Yeah, he's been absolutely farming, to be honest, like on an international and on a regional scene. But as you can see right here, có thể bao tiền. really cool merch that you can get your hands on. Vâng, quảng cáo áo tuyệt vời, quảng cáo mũ, trang phục, các thứ. Cho xin một cái áo, không có áo sub zero tao mua. Ôi, cho tao một cái áo lưu đi, một áo lưu được. And let's not also forget, for us closing into Final Kombat, there is one final stop, and you'll definitely want to. Ngậu biết trước là game sau có Raiden mà. Nó đến rồi. Nó đã đến. Registration is now Nó đã đến rồi. Definitely want to jump in before the curtains close, because after that there is the LCQ and then Final Kombat itself. Còn combo breaker. Nó chỉ có mỗi một phát xong lại mất tiêu rồi. Chúng ta đến trận đấu nhanh thắng. Two of the players in here that are both in loser semifinals have had to beat very tough opponents to get here. Con mẹ xí phận, phải đi lấy cái gì uống nữa. Có chịu quá. And they both have themselves a very respectable position right now, where one person's going to end up in 4th and the other person's going to end up in 3rd. Now they have a lot of points to play for, especially when it comes down to trying to qualify from their region. Faysal, on the other hand, did have less points than Reaper earlier on. And is looking to really secure as many points as possible for the pro competition. Now, Tekken Master, on the other hand, Tekken Master, if he's able to win this again, he's going to pull off the hat trick and have won all 3 of the Middle Eastern qualifiers. But that also allows him more points and more money that will ultimately determine his position in the global standings when it comes to the Final Kombat placements and seeding, most importantly. Very much so. But the same can definitely be said for Faysal right now. If anything, of the two that really need these points, Faysal absolutely does. Now, anh cậu ơi dậy đi anh ơi, không phải Raiden rồi. Anh cậu ơi dậy đi. Thôi xong rồi. Đâu đang ngủ đâu thôi. Đấy, Raiden đến đâu? Mau fuck Barakakino. Mày cắt ra rồi. Ngủ rồi. Dính quá rồi đấy. Dính quá đấy. And it could put him in a position where it really just is a mix for game. Tôi phải xét này cũng dây bài thật. Yep, that is. Đỉnh ấy, qua chém lên hit nữa. Nhưng mà không được rồi. Here's the thing. We've talked about Baraka, and at the start of this game, he was in a tirade with Cyrax. Since then, he was a raid boss in the beginning. Yep, since then he faded a little bit for the public eye. Rồi. And then Tekken Master pulls him out at UFA. We see him paired up with Striker. Since then, this character không break rồi. But Tekken Master was like, alright, let's see what I can adapt and work around it. And here we are with Kano, a character that can really enforce his plus rings, crack that armor, and just allow him to continue his game. Nớp Tekken Master. Now, this is such a high level match already. We're seeing some crazy situations as well, coming from like the falls. Cờ nớp phát bạn dài này không thấy luôn mà. And then everything after that, and then Tekken Master. Không có khung lao luôn. Không lao luôn. Để thấy có mỗi Kano rồi. Kano, Milin. À đâu nhỉ? Camille. Chúng ta đã không thể còn nhìn thấy hình ảnh của anh sĩ quan nữa rồi. Buồn. Mọi người đã từ bỏ sĩ quan để sang với những tình yêu khác. Sĩ quan giá bom tăng không ném bao nhiêu. But he's close enough for him to just bully you when he wants to.
I think the best way of putting it is that Tekken Master is kind of one of those players that is an offensive juggernaut that will make you second guess your own options, even when you. Đây rồi, thấy à? Cũng Gucci phết. Anh Hậu đỡ quá nghỉ rồi hình kia. Không gì rồi. Đầu hàng. Anh được theo khảo sát bảo là nó sẽ tăng Hà Nội được tầm 22 hình như là phải tích tầm đấy 22 đến 24 ấy. 22 hình như là 2/4 đấy, anh không nhớ. Ok. Xong nó sẽ ở đây khoảng đến tầm 1/2 Ok. Lúc đấy thôi, lúc đấy gạ làm chương trình trà đớ là được rồi. Văn hóa, đặc sản văn hóa Việt Nam. Cho làm tí thần hồn cốt túy á. Đúng rồi, thần hồn cốt túy. Họ đét ngay. Đi thuốc lào xuống ngay rồi. Sửa ngay. Holy shit, this is so good. It's so good, bro. Damn. Cái giọng của nó này, damn bro, it's so good. Anh cũng anh gặp chat cùng với cả tôi của mình ra rồi, ok thì lúc đấy có thể gặp cho bạn Gã làm thêm giải đi. Ông sang đi nhậu. Được, gã đi nhậu luôn. Tại sao mọi người cứ nâng cốc cái là lại 2-3 rô cái này? Đúng rồi, why everyone say 2-3 rô, I don't understand. Ôi chả đỡ lại làm bí thuốc lào. Lại cầm lại mua cho mấy gói về quê, về nước nó dùng. Dăm 3 cái cân. Cho ngay mấy túi về nước dùng luôn. Mua thêm một cái điếu cày xong rồi làm thêm tổng hợp thịt hộp thuốc lào. Bẻ phế hơn cần Mỹ. Cái hơn cần Mỹ luôn mà lại còn legit nha, mang lên sân bay không cấm. Rất là mang đi thoải mái mày. Đúng rồi, cho làm ăn thoải mái rồi. Em đợt sang Anh em mang đi. Mà đi nó hỏi mình bảo đấy là thuốc lào thôi, thì nó không phải chất cấm đâu cái gì cả, mang được. Dê, Tekken Master thua rồi. Thua một game. Không, kịch bản hài lắm. Nghĩ khả năng cao có khi Tekken Master xuống đánh thua đấy. Cố tình xuống thua. Faysal vòng tay to mà, Faysal có phải là kiểu trung bình người chơi Combat League đâu. Penter này biết là phải của team mình bây giờ Tekken Master mùa này nó không thành rank mà rank là penalties luôn rồi. Chắc chắn nó không đánh KL. Đúng kiểu đánh giải mấy cái giải này chỉ không sợ với thằng NetherRealm, chỉ sợ với thằng rank 1. Đúng rồi. Đấy, nó không đánh KL nhưng mà có nó đi gạ, nó đi đánh kéo, đánh gạ kéo mấy thằng cụp đẳng cấp với nó đánh kiểu với hai lên kilo là hắn đi gạ mấy thằng cùng trình độ đánh nó vẫn thế. Đánh kiểu Brian Chichelo lại Brian Loden này. Nếu như Tekken Master mà không vô địch giải này, đây sẽ là một ngày vui nhất kể từ ngày đầu tiên ta biết đến cái giải đấu Trung Đông này. Kitana với cả con Million luôn. Yes. Đôi quả. Tekken Master mà không vô địch thì đây là một giải đấu rất là chất lượng. Đúng high level. Và nhìn cái đánh thua thì hơi lô húp. Không, đúng rồi, nhìn cái nhánh thua thì trông hơi lô húp thật. Hỏi cút rồi. Hỏi cút rồi.
Nhánh Faysal các thứ thì match hai cái ammo rồi. Faysal còn may ra còn cơ hội chứ mẹ mấy cái thằng ở nhánh thua thì dẹp mẹ đi. Dẹp. Good. Đánh toàn average color player. Low profile. Ôi sao à? Tạch. Bandit. Full swing nghĩa là bandit. Yes. Đúng rồi. Nó là bao nhiêu cái x kìa? 5 cái x kìa. Anh không đến rồi. Anh còn chưa bao giờ nhìn thấy thằng nào dùng full swing đấy, toàn kiểu dùng đến lửa xong cắt ngang sang top. Nè đúng thật. Nó đang chạy bay đầu. Cái nhưng mà con Striker bị nớp cái gì đấy, cái bản tách này anh chưa đọc. Striker nớp hồi chiều. bom chậm hơn này, hồi lâu hơn. Bom từ tăng giá không em mới nhiều. Anh đơn giản là tăng giá tiền bom. Cái nô xem nó nghiên cứu tách với con Baraka rồi, nếu mà chọc xong rồi vào cây nô là cộng 16. Đi 16. Hay đi cộng 16 thì. Tại vì cái hit cuối của cái chọc là overhead mà, nên là bắt buộc phải đứng lên để đỡ, thì ăn với con dao luôn. À. Rất sành điệu. Cũng múa quạt đấy. Múa quạt. Múa thành điều hơn là múa quạt này. Múa quạt Trung Đông. Thôi bỏ đỡ. Thôi hay quá. Rồi, lật đổ. Đây, có khi Tekken Master xuống đánh thua thật mà. Tại vì bây giờ Tekken Master sẽ là người comeback, và theo kịch bản nãy giờ mấy ông mà cố gắng comeback đều nhựa hết. Mẹ lại đừng cho tôi hy vọng để tôi thất vọng ấy. Mệt lắm. Đúng thì không. Như kiểu thế là anh bắn vào rừng đấy. Đối với Miu. Bắn vào rừng first half 10-0 mới là đá xong cuối cùng rồi. Anh với cả anh đang bắn chụp về cả quân ra kéo được 11-12 xong thua. Khổ ấy lìm. Cay với đá là kiểu đi đầu hàng đi sớm đi dẹp đéo, cũng rất cố gắng cho rằng mình phải cố gắng lên mình chặn lắm. Xong lên 11-12. Đến lúc đạt được bom rồi. Cái lúc đạt được bom rồi bảo thì phải trốn đi để cho đấu. Xong mình If this does work out for him, he's going to have another chance with another game. If it doesn't work out for him, that is going to be Faysal in the grand finals winner's side. này. I just didn't expect Tekken Master to jump in and meet out offense with a spiral arrow and just start the damage, but Không cho nên đối kháng cho mọi người nha, nếu mà mình xác định như phút cuốn, nếu mà cuốn thì lại la vào Welcome. tiện thể thì follow với cả đăng ký làm thành viên của thằng đĩa luôn. Let's go. Kích. Thôi. Trước lần đầu anh gặp Tanya, anh được biết là cái này có Perry và Perry giữ được. Đấy. Em mãi phải sao em mới biết là Tanya và Perry. Rồi match point nói thì match point cho Faysal rồi. Nhưng mà cái côn rất là già đấy, nhưng mà cái côn này nó giống cái xiên của con Astra, nó là hai bị kiểu đấy người là lẽ được. Dây nhưng mà một tình huống rất là beta. Cái gì đấy? Interesting interaction. Tôi không hiểu tình huống gì nó xảy ra. Ôi cảm ơn TT nhá, welcome. Ở này chắc là 2 đều rồi. Tekken Master comeback à? Nếu mà được thì bạn có thể gia nhập cả một kênh Discord của họp đéo luôn, ra đấy có thể chơi game cùng cả mọi người, là chơi rất là nhiều thể loại game, từ game co-op cho đến game tồn, và chưa kể là đến game rất là phổ dân như là game show. Đấy, chính là game show. Rồi. Không có bao giờ. Trong khi chúng ta đang cố gắng giới thiệu thì 3-1 cho Faysal rồi. Tuyệt vời, Tekken Master thua rồi.
Rồi tôi đã chơi chút thì nó thua rồi. Các còn chưa kể là thì giả các có những buổi livestream kèo FP10 hoặc là buổi xem các giải đấu như thế này chẳng hạn. Bạn có thể vào do cùng tham gia cùng mọi người chơi vui, thỉnh thoảng chơi game của mọi người, đọc xem dần. We'll go over some of the replays that we had in that set. Anyway, you can see it for yourself. Nói chung là chơi game trên hội của họ béo thì từ trai hát thì các em trẻ không bao giờ đánh cái anh già cả. Các em trẻ không bao giờ đi đánh anh già, toàn để anh già. Toàn để anh gánh. Faysal was with just kind of playing a little bit offbeat to what Tekken Master was expecting. Like these little clutch reads and moments, like just poking on the down one in the wake-up situations. But most wouldn't. They'd hold the block or be really worried of, nhưng mà anh mình nhớ đó là cái khi mà nó cái sai lúc đầu ra nhé, nếu vào phần kia của đến nút ấy là nó mà vì cái sai thì nó sẽ bị hit săn lâu đấy, lâu vãi lìn ấy. Xong thằng kia đúng kiểu nó phải đi bộ lên xong combo được luôn. Trong quả loser final kia đúng kiểu Tekken Master và cộng một bao cát mà. Cũng chưa biết được, nếu mà thằng một trong hai thằng Jackson hoặc thằng Shadi mà đánh tốt thì thằng Tekken Master cũng mệt phết đấy. Không anh ơi, chúng ta có một cái định luật như này là những kẻ chết hụt thì thường sống rất dai, nên là cứ từ từ. Ví dụ như thằng hai hàng Lin Jackson với Shady là điển hình của việc đấy. Nhưng mà nhá, khi mà anh xem thằng Jackson là đánh là nó có bài cả. Nó là cái có tính toán chứ không phải là nó dùng bậy cái gì, chỉ từ lúc mà nó cuống thôi. Từ lúc nó cuống thì là nó bỏ 1-3 ra nó gọi xe tôi rất là bừa bãi. Thì bù lại thì nó đánh rất là kiểu nó respect luôn. Em thấy nó đánh có bài nhưng mà phản xạ không có. Cái phản xạ nó không đủ nhanh. Hầu như đánh chủ yếu read mà mấy phát kiểu đánh hit được nhưng không hit confirm được. Đúng rồi. Nó đúng cái kiểu là đánh theo tăng lên chứ nó không thể phản xạ nhanh được nữa. Nó theo kiểu người già nhiều kinh nghiệm nhưng mà không có phản xạ tuổi trẻ. Cái là Shadi thì thằng ấy đúng rồi, thật thằng ấy đúng rồi, nó đánh đúng là thằng ấy nó biết nhanh, nó react chỉ là thật. Cầm con Omni-Man cũng lạ, tại vì đáp to phết. Tính ra là làm quả 2 quả chạm phát là 45% là cũng cân cúc rồi. 2 lần 45% nữa là chứ 90 rồi. Bình thường mình chỉ nghĩ là Omni-Man đi với Jax là đam đã tủ tóm rồi, nhưng mà ai ngờ đi quả Sonya uy tín thật, giật mình. Đam to phết. Nhưng mà trận này là phải xem hai thằng này đánh như nào nữa. Nếu mà đánh với thằng CD là tích Johnny như game đầu là đánh cùng với cả thằng còn ông đi như kiểu thằng Nada thì đấy thì Johnny có biết chơi là có cửa ăn được với cả thằng Yasser kia. Bởi vì Kelsey nó chỉ sợ em góc với cả bị sát người liên tục thôi mà. Không rút được Sento ra là thua game rồi. Mà rút Sento xong mà hết Sento thì cũng là phế. Đúng rồi, chưa kể đang ở trong Tekken Stand mà gặp Johnny bị Johnny nó phát người liên tục thì không bấm được một lúc gì luôn. Armor không có. Tuy nhập kiến mình dài ấy, nhưng mà bị ép góc có thứ bị sát người liên tục thế không có armor để thoát ra thì cái này là cái gì cả. Khó. Chỉ mất Sento kiểu nhân vật MK11 quên lắp variation này. Đúng rồi, chơi no variation luôn. Bây giờ chúng ta chuẩn bị đến với game đấu tiếp theo, nhưng mà tôi nói thật là
vẫn là câu chuyện vấn đề kỹ thuật. Một vấn đề mà chúng ta đã quá quen ở cái khu vực Trung Đông này, cứ đến khu vực Trung Đông này là nó lại như thế này. Mấy ông mày kiểu tranh thủ ta đánh có bắt lick cái sao? Để chờ đánh nốt đã. Đấy kiểu một khi đã vào được thì trông chỉ có ngồi chờ luôn vào phòng lab với chứ invite là vào luôn. Đợi ta nốt cái move ở đây rồi. Đây rồi, vừa nói xong thì chúng ta đến với trận đấu tiếp theo ở giấy tranh thua ở giữa Yasser và Shady. Yes sir. Yes sir. Sao cũng được cho hai vũ khí của cả hai thằng này đều rất là dài, xem phải là cái vũ khí tốt hơn. À không, một và mình Yeah, no, he's found a lot of success as a Melina player. True. A lot of people were looking down that character for a long time. Now that they've seen someone as good as him. Let's go. Game tiếp theo này. Đấy, lúc đầu chúng tôi dự trù là thời gian cũng lắm đến 1 giờ thôi, nhưng mà do quả delay chả hiểu vì sao đến từ NetherRealm Studios nên là mọi thứ bây giờ gần 2 giờ đến nơi rồi mà chúng tôi vẫn chưa xong. một con Dassen Throw đến từ cái của Chelsea có cái mình set rồi. Rồi sao? Punish có Punish rồi, free punish, không punish nữa được thôi. Tôi không hiểu. Bắn độ. lờ mao thật. Gì vậy? Ông mà lại còn bỏ 1-3 để combo chắc cú. Nhà nhiều 3 thế. Chịu. Không hiểu. Đã đến giờ bán rồi. Mỗi thằng bán một round à? Đây chính là cái giai đoạn mà anh ở lúc đầu rồi. Cái CV rồi vào góc rồi. Đấy bây giờ thì bụng stacker này là ông thoát kiểu gì đấy. Không được mút lên. Ông thoát hộ cái. Nó gấp đâu. Không. À đây rồi. Đây rồi, có combo rồi. Cái gì đấy? Có một quê là mình không trăm một đều. Mỗi người đều cố gắng bán độ một round và chúng ta đến luôn round 3, chả hiểu vì sao. Hai thằng này là hai thằng bạn thân với nhau rồi. Vẫn mãi là anh em. Đang là anh em. Đã mất break. Đã mất break. Không. Đây thì rất tốt đối với của Chelsea. Một trăm rưỡi. Overhead mix sắp là chuẩn. Vâng. Một tình huống rút dây mạng. Endgame phát cái hức luôn, chỉ có rút dây mạng thì. Tôi cảm ơn ăn cái overhead cay thế nhờ. Cay thật. Chốc bụng overhead là cay thật. Không cay hết thì kìa. Còn rút dây mạng ảo cái mất cái cam cái cặp lắc. Mới bắt đầu đánh giải cứ tưởng đánh Combat League. Cay quá, tôi rút dây mạng. Bấm menu tắt xong menu bấm hết luôn. Menu xuống quit. Menu xuống quit, đi pass phải quit. Thuộc công thức vậy luôn mà. Hôm nay là rút dây mạng trên PS5 luôn. Vâng, những đặc sản chỉ có tại giải Trung Đông, thưa quý vị và các bạn. Không phải đúng kiểu mấy ông này gặp nhau trên Combat League thì toàn chỉ có ti bắt nhau thôi. Cộng đồng thân thiện nhất. Cộng đồng thân thiện và lành mạnh nhất. Tất cả các trận đấu đều là bíp set. Đấu giải chỉ là cái bên ngoài thôi. Nó chỉ là hình thức thôi. Nói là chỉ là một cái hình thức thôi, còn những cái thứ sâu xa bên trong ấy là những cái mối thù hằn đã được vun đắp, nó được thai nghén từ rất lâu rồi, nó chỉ chờ những cái lúc đấu giải để bùng nổ thôi. Bọn tôi vào đây để giải quyết mâu thuẫn như nhà vô địch thì ai cũng biết là Tekken Master. Chào mừng các bạn đến với Middle East Beef Set. À đâu, Beat Competition.
Chứ cứ phải nhìn mặt nhau cái như cả boxing và lườm lườm nhau cái rồi ra sàn đấu. Quá mệt. Nói chung là những cái người đang ngồi đây cát cái giải Trung Đông này là những cái con người nghị lực nhất. Khi phải ngồi xem mấy ông giải quyết mâu thuẫn. Cái vùng này cũng là vùng dễ mâu thuẫn, tại vì là mạng mấy ông căn bản mấy ông cũng không ổn định mà đánh Kombat League. Đúng rồi. Gặp lát là từ dễ cay cú á. Mẹ thời lát cái lùn cay tê để đang combo thì đang combo giật lắc switch. Bố mày ghi một ngày lâu lắm rồi, chỉ chờ. Kiểu vào gặp trên KL gặp mẹ lại thắng lìn này, xong vào cái đấu giải. Ngày hôm trước vừa lắc switch là bố mày thua trận rank, mẹ này bố mày phải trả thù. Tí bác cái kiểu luôn. Giải quyết mâu thuẫn KL trong đấu giải luôn. Và chúng ta có cộng đồng thân thiện nhất, cộng đồng MK thế giới. Tiền giải là 1, tiền VIP set là 10. Đúng. Mẹ, bây giờ đánh VIP set nhiều còn nhiều được lợi lộc nhiều hơn là đánh giải. Chắc chắn là ở Trung Đông này là có một trang bet riêng mình mà mình không thể biết được. Anh nhớ có cái đợt năm nào ấy, anh lên Google ở đấy, ở trên Twitter là có đăng một cái link để bet vào viên đối kháng cơ mà. Anh biết web đấy không, để em thử. Anh không nhớ rồi, lâu lắm rồi, hình như từ đợt một cái X hay sao ấy. Từ đợt như là đợt gần cuối của một cái X thì anh lên là anh có cả cái shop, có cả reward các thứ luôn, kiểu mấy là tay to thì kia ấy. Rồi xong cái shop kiểu được ăn 0,001. 4-2-1-8 chúng ta có. Thôi. Quen mồm. Nghe nói đợt K11 ra công văn là không liên quan đến bet bụng trong game nó rồi. Đúng rồi, xong mai sau là một gói giải replay ấy. Đúng rồi, hình như là giải replay ấy là có bet hay sao ấy. Giải đấy có mà, giải đấy có là đầy đủ các thứ luôn. Nhưng mà giải đấy đầu tư phết. Đúng rồi, giải đấy đầu tư giải to cái đá thôi. Nhưng mà được khoảng bet kèo lệch cái đá khoảng cứ cái nào có so với shop là chỉ đấy. Auto thì nó bet hết vào, nhưng mà chỉ ăn được cái đúng dạo. Từ đó câu nói DM Sonic ra đời. Đây có quả nó còn làm kiểu quả thực tế ảo, Scorpion đấm nhau sắp zero chào hàng rồi. Đúng rồi, đấy có đấy đầu tư nhiều tiền đấy. Đi dây các kiểu thì phết. Cái thực tế ảo đấy là học theo bọn Riot nó làm giảm cái này ở đây. Đúng rồi. Bọn đấy là cùng cái bọn làm Animator của Dota đấy. Animator Dota là của bọn này. Animator là của WePlay đấy. WePlay. Cái đợt WePlay UFL ấy. Bọn WePlay như là hình như là đợt đấy, hình như là của bọn Ả Rập nó tài trợ với sao ấy. Này đợt đấy WePlay cứ xem xong rồi trước khi đang chọn trận đang chọn nhân vật Yên có thấy bên dưới phần trăm tỷ lệ bet. Có mà. Xem cứ tưởng là xem Sego. Tưởng là Sego Dota. Mẹ công nhận mấy thằng này nó nói được nhiều thứ kìa. Mình mẹ. Kiểu mình ngồi với nó một tí là hết mẹ cái này nói rồi chứ. Mẹ cái này nói rồi, mình phải chuyển sang vấn đề khác mình nói. Nó không thể có kiểu khoảng lặng. Mẹ kiểu như ông player kia ông dỗi ông quýt mẹ luôn sao. Tôi không đánh nữa. Lâu thế nhở. Kiểu vấn đề thì Yên kiểu nó không phải là player nó không muốn vào ấy, server thì đang ok mà. Mà Middle East thì nó có server ở đấy mà. Nếu hiểu sao em Việt Nam đánh bằng kết nối là server Trung Đông đánh. Đấy, nếu hiểu sao mẹ. Mà nó không phải là kiểu cà giật mạng nhá. Nó đứt phát luôn, nó đứt thẳng phát luôn đấy. Mà đứt thẳng phát đúng lúc hết trận thì mẹ máu về không bắt cái khức luôn.
Chưa kể Thật là là một sự trường hợp. chưa kể là giải đánh ở trên PS5 đấy, mà online PS5 thì rất là ngon. Nếu hiểu. Vâng, một tình huống dỗi game không chơi nữa đến từ ai nhỉ? Sai đi. Đâu là cái gì? Xa đi. Sai đi. Chỉ thằng Sai đi thôi chứ thằng kia nó đang cô kia này. Ôi giời ơi, 2 giờ đấy. Giải diễn ra được 3 tiếng rồi thì phải mất một tiếng rồi mà chúng tôi phải chờ như kiểu này gần 1 tiếng rồi, cứ phải ngồi chờ như này. Nói thật với anh em mà mỗi lần làm giải Trung Đông mà chúng tôi được rất nhiều tiếng cười từ những pha xử lý của tuyển thủ, nhưng mà chúng tôi cũng phải đối mặt với những thách thức rất lớn về mặt ức chế, khi mà chúng tôi cứ phải chờ đợi kiểu này, mệt lắm. Lần xem giải là Tôi toàn cảm xúc. Bây giờ tôi nói thật với anh em, tôi thấy mặt của hai ông caster của NTR còn nhiều hơn là thấy hình ảnh trận đấu. Cố lắm. Tôi sẽ đợi đến khi Sadi quay lại, anh Sadi đeo đến nữa. Sao? Cái Sadi dỗi. Thế là đợi đến 5 giờ sáng. Wow. Thế là mai xin phép sủi không đi cắt, không đi cắt giải Gen nữa. Này là cái anh nhớ đến một player nào đấy ở Việt Nam khi mà gặp cái con Kenshi và con Tham. Mai anh Kiên sẽ đi săn xem ai pick Kenshi không. Nó là không. Ai pick Kenshi sẽ lọt vào tầm mắt anh Kiên. Đó. Tầm này ai mà mia mắt Kenshi được anh thì thì ngon. Là kịch bản đấy đẹp. Đúng, chuyện đấy thì rất là đẹp. Tiếc là nó không xảy ra được. Và để kịch bản này nó có thể xảy ra được thì anh em hãy bấm like buổi stream ngày hôm nay, cảm ơn anh em rất nhiều. Trước có Hồng Trang Hồng Cao đánh cùng với anh rồi. Có Hồng Cao đánh mia mắt Kenshi với cả anh. CD nữa đôi vào một vị. Vâng. Và theo như những gì chúng tôi vẫn đang cố gắng cập nhật và chờ đợi thì vẫn chưa thấy tín hiệu dây mạng của Shady được cắm lại. Chúng tôi chưa thấy tín hiệu nào báo hiệu là Shady đã cắm lại dây mạng. Và trận đấu của chúng ta sẽ phải chờ thêm một lúc nữa. Thế đôi lúc chúng tôi ước là tôi có thể nói được nhiều content như là hai ông này, thật đấy. You know, we don't call Tekken Master the Beast of Bahrain for nothing. He's infamously known for having a plethora of different tools. Đá tất cả Tekken Master được. That as well. You know, his overall understanding has always been something, you know, it's just phenomenal. Nhưng mà chúng tôi không biết cái gì tài như này cả. Tôi thật với anh em lần sau nếu mà có cát giải Trung Đông một lần nữa chúng tôi chắc phải chuẩn bị cho mình sẵn vài lon Monster, không mà chúng tôi không trụ được. Reboot bạc. Tôi cần tí Monster để bổ sung năng lượng. Vùng này đúng kiểu không biết nói gì sao lại quay về nói Tekken Master ấy. Đúng rồi. Kiểu dạy player duy nhất nổi trội. Bờ đấy xong thôi, hết cái nói rồi. Vâng, chúng ta Tekken Master. Chúng ta trở lại nói Tekken Master. Chả nói chơi xong lại đợi tiếp thì chắc là kể chuyện cái công an nhá. lại kể chuyện lại kể chuyện nhân vật, chỉ kể chuyện lo ABC. Và cái vùng này có tên thằng XAZ thì không phải đánh. Cái thằng hay đăng tech ấy. Đăng tech. Thằng ấy cũng vùng Trung Đông mà, nó đánh vòng 1 đấy, rồi mấy vòng này không thể đánh. Vòng 1 là ông ấy cũng chui vào như top 3, top 4 đấy mà. Hay là chán giải rồi. Chán game rồi. Đấy nó vẫn đăng tách cái đều mà, đăng content đều trên Twitter.
Anh kiểu thích làm content hơn kiểu đánh compare phụ. Làm content mẹ mày thoải mái hơn, dễ sống hơn đánh giải khổ cố. Ghê mày đánh giải. Thỉnh thoảng có thể đánh trên Rip Arena. Combo breaker, as we were Có mentioning mặt. earlier, but History Bound, the Warrior was talking about was getting yourself signed up for that while the floodgates are open. You know, definitely try and make your move before things close up, as Combo breaker is going to be the last offline sanctioned event, and then we're going to have a last chance qualifier that is going to come up before Final Combat as well. So honestly, a lot more competitive. Không biết là hai ông này còn gì để nói đâu. How much we've seen growth with the game and the community and the level of play and everything, and just, you know, what is, I think, just under 6 months of the game being out. Vâng, nói về câu chuyện game, về game mà. DLC pack, tăng DLC pack rồi. Hết content để nói. Chúng ta đã sang DLC. Away from Final Combat, which will be taking place on June 14th. Of course, day one of that will actually be the LCS. Thực ra NTR cũng khôn. Và mời hai ông này về cát giải là có lý do cả. Toàn những ông nắm rất rõ về lo MK, có thể kể cả ngày không hết. Sorry, apologies. The Mortal Kombat 1 Pro Competition. So, nếu mày về cắt cái đoạn đấy là làm combat cát được podcast luôn. Chào mừng anh em đến với Combat Card, nhưng mà không phải là giới thiệu nhân vật mà là nói về nhiều thứ liên quan đến game. For sure guys. Cái phông của cái ông phát kia là map gì nhỉ? Pyramid. Pyramid là đoạn đấm bằng Shang Tsung rồi đúng không? Pyramid nhưng mà ở dưới, chứ không phải ở trên đỉnh tháp. Thằng nào đứng ở góc bên phải hay là thằng nào có thằng background rồi? Sao nào? Living correct. Cái tượng ở góc bên phải, bên trên bên phải đúng không? Đúng rồi. Em chịu. Không biết. Các bạn là nó thằng Liu Kang reset timeline, thì là mình không biết được về cái chuyện là cái pyramid không phải là ở vũ trụ khác à? Nếu mà pyramid là vũ trụ thằng Shang Tsung thắng mà đúng không? Em nhớ chuyện là cuối là chúng nó kéo thằng Liu Kang kéo đội ra timeline của thằng Shang Tsung về bụt nhau. Đúng rồi. Cái tình trạng là năng cao tượng là Shang Tsung. Vâng, chúng tôi cũng đã bị tha hóa, chúng tôi phải bàn về lo rồi. Đến giờ rồi. Không để chờ nữa, tôi phải bàn lo thôi. Cái gì đây? We will be back cái gì đây? Sao tự nhiên là đá Metal Gear đấy hả? Là hai Metal Gear. Metal Gear có Warner Bros à? Mẹ kể này không bị Warner Bros nó sợ gáy à? Nhắc đến game của công ty đối thủ. One singular keyboard used between the team. No, it's yeah, no, seriously, like kể từ MK1 1992 Linh. Online tournaments because they're always doing so much, but it looks like we have an update from the wonderful voices in our head. Vâng, chúng ta sẽ có tình huống treo ở đây vì đây rồi. Sao xe đi tiếp kìa? Đi tiếp kìa. Đổ bỏ thôi. Người thắng cuộc lại là người bỏ.
to determine who is going to be coming out on top of the final Tôi chịu. regional qualifier before the regional Cái final. giải đấu rất mệt mỏi. Vâng, Yasser là người thắng game đấu đầu tiên nhưng mà Yasser đứt dây mạng. Đây là Yasser không bị xử thua. Và Shady là người đi tiếp và Shady sẽ gặp Tekken Master. Tôi chả hiểu. Tôi không hiểu. Tôi chịu. Cái giải đấu rất mệt mỏi. Giải đấu có quá nhiều thứ mà chúng tôi không thể ngờ đến được. Bó tay. Chịu. Gì trận đấu quá mãn nhãn. Vâng, tuyệt vời. Một trong những trận đấu hay nhất. What do you think? Do you think we're seeing Tanya at the gate? Tanya was the one that, so I mean TM started Warner Play Live Sparta Combat and lost the game. Kẻ thù lớn nhất của Yasser không phải là Shady mà là nhà mạng. Đúng rồi. TM just had the right idea, the right approach in mind, and it worked out tremendously. Đáng thắng nhiên đứt dây mạng. Tao chuẩn bị ra mà tai hạn mạng thêm 1 năm rồi tự nhiên đi cắt tay mạng tao. Dỗi yêu đánh nữa. Xong rồi tao được đi tiếp luôn. Không hiểu. Chuẩn bị 1 gói mạng ăn 10 gói mạng rồi. Phải đảm bảo 3 chưa? Lên. Hay chịu rồi. Vâng, và bây giờ chúng tôi cũng vẫn chưa nhận được tín hiệu ở trận đấu tiếp theo. Vâng, lại tiếp tục kể lể về Tekken Master. Tôi nghe tiếng in-game rồi. Tôi đã nghe tiếng game. Pick tướng rồi. Đây rồi, Zia. Chúng ta được xem rồi. Trận đấu chung kết nhanh thua. Dễ được xem Raiden rồi. Đây rồi, Raiden. Vâng, chúc mừng anh em chúng ta đã được xem Raiden Kano một lần nữa. Raiden Kano đã khiến hai caster của chúng ta phì cười. Quá tuyệt. Ta đến với game đấu tiếp tiên, trận đấu chung kết nhanh thua giữa Tekken Master và Shady. Đổi đế. Vâng, đề hài chính xác. Ấy gì? Wow, D1 special. Rất là Street Fighter. Bỏ bạn này. Đá chúng weapon lead. Typically takes like a round or so to get very comfortable, but Tekken lost the life deficit. Nữa hả? He's probably in practice mode with Shao the whole time that we were filming. Wonderful flawless block off Shady at the moment, currently spacing things out, taking things a little bit simple, a little bit easy. Also, one thing I want to mostly talk about Punish luôn. Chuyển từ một ra một đi anh lên ra kỳ. Con sao thì punish được cái giờ điện ES. Có cái đòn 20 frame nhanh phết. Lại được chủ dòng. Wow, bạn này. Vâng. Vào đầu cho Shady. Vâng, vẫn cứ là phải cố gắng thò. Tekken Master looking to ride some momentum in the corner. So low again, choose the ender string this time. D1. So many pokes. I like it. I mean, they're not being answered to, right? Like, just keep using him at this point. Breaker being spent by Shady still has himself in the corner. As Tekken Master now is starting to apply the undercutting pressure. They are going to find a hit, have the bars of meter as well as they need to be able to close that one out. And that's going to take us to the final round. Tekken Master Throws out the glaive. Tekken Master tying one round on the board with Shady at the moment. Definitely wants to work his way out the corner. It's either going to be that 50-50 mix or, God forbid, quadruple down ones.
Thôi xong à? Về. Không phải qua. Cũng rất cẩn thận. Và lốt cái. Backgrab. Bấm full sở chính. Không, lần này là giật điện rồi. Quá sắp cho tốt. Và đừng cũng định bấm dậy để đứng ra để bấm nút đấy. Như xem cho 40. Đề hài này chết rồi, mất break. Đấy à. Thôi xong. Tốt. Rồi. Tuyệt vời. Một game cho Sadie. Tekken Master thua một game rồi. Bây giờ Tekken Master thua luôn cả giải rồi. Dễ lắm. Chúng tôi chỉ đang mong chờ điều ấy thôi. Apparently thua thì cũng có gì đâu phải buồn. Đúng rồi. Người ta gót rồi. Người ta đen mi mà. The competition has been performing so well tonight, so in a way a part of me both is and isn't surprised, but you can everyone is locked in second master, but in saying that instantly locks back in with Raiden Kano. Yeah, gonna stick with the same team. Maybe we'll consider a switch if he ends up losing this game. Shady right now in là đi game 2 has the 1-0 in this loser finals. Đã sụp hơi luôn. Hợp lý. D1. Tiếp tục cái vị trí của Tekken Master. Nó đứt lắm. Ui. Thật chỉ thế. Overhead. D1. It's going to be a really annoying button to have to try and deal with. Oh shit! My technology. Did he uplock that? Gì upload? I think he Upload that, right? Gì như trời. Gì cục. Gì giật. Pom. Đi luôn một round. Hôm nay phải cộng 1 danh dự. Very strong round though for a Tekken Master. Now we're seeing Thôi xong. stagger game. Baiting the poke right there, finds the confirm, forces the breaker as well out of shape. Also has himself in the corner. No punish. Không bắn được. Tay chân Raiden không dài lắm. It's going to be turned into even more damage from Tekken Master. There's a lot of damage. Misses the super fly, but clips with the overhead instead. Gonna get the backwards throw. This is gonna be good for Shady, but YOLO đi tôi à. YOLO là đi rồi. Cộng 1 danh dự. Nhưng mà chưa có cái này không ta. Chết. Tekken Master got so much mileage from Shady just being trapped in the corner that game. Like it was a lot of like individual stray hits that were just connecting. Even like the overheads, they just rack up, right? There's just okie small amount of damage, but it just accumulates and it feels like Mà tổ chức không cho Tekken Master respect rồi mà lại tận auto pick 10. Rồi sau này nhiều điểm quá rồi. Muốn cho nữa. Chán rồi, chả chấm nữa. Chán rồi. Chấm nhiều mày. Hôm nay chắc là trừ không on block như thế. Cứ tưởng. Oh shit. Black Dragon. Frequent amounts, the smaller damage really do become a big threat. As well, Shao really needs to cut his nails, bro. What's that? The Black Dragon. Oh god. Big whiff right there. Kano had his back. Cancel cái đấu vụ. Đây rồi. Được xong à? Shady actually switched to having Chameleon. Now he's gone to... Yeah, you're right. Also, you're saying how big that was. I saw Xiao's jump on Tekken Master whiffing a low. Yeah, that sounds about right. Grab. That's definitely a Xiao jump 2 moment if I've ever seen one patented. Úi giời ơi, dính dao rồi. Nó giết cô ấy rồi.
Back grab. Đi xin kẹt cái vị trí kẹt cái Master. Không up lock. Một fuck. Chúng kêu. Tôi không hiểu. Hai straight down. Tỉnh đấy. Nhanh vậy đấy. D2, wow, hợp lý này. Nhưng mà hết rồi. Hút nguồn ba nào nhỉ? Đấy là rất tốt, nhưng mà rất tiếc là rơi được là nhiều ra. Các bạn nó đầu phi rồi. Anh không biết. Sao Shady đánh với Tekken rồi? Do thằng Yasser nó chắc là đứt dây mạng, rút dây mạng, dỗi không chơi nữa rồi. Up lock nhưng không có panic. Armor. Rồi đấy. Mấy cây đô chậm. Grab. Một tình huống giật lag. Giờ lag. Giờ lag. What the fuck? Tập sản chúng đồng. Sa đi chuẩn bị thua đá dây mạng tiếp à? Rất có balance. Tạch tạch. Ơi. Dao, không dao. Dao đây. Ui giời ơi, game beta. Rất có balance. Giờ lag. Shady's still in the fight and he does look remarkable. I mean, these are close, right? Like these rounds are close. Vâng. Còn mạng Trung Đông thì cũng chập chờn, nó dao động từ người chơi ping 20 đến ping 300 đều có mà. Giật cấp 2, cấp 3, giật cấp độ 4, cấp độ 5. Chịu. Tỷ số đang là 2-1 cho Tekken Master. Yep, very well played, but oh, I thought for a second there we were gonna get a Raiden mirror. Oh wait, don't correct me, please don't correct me. But yeah, Tekken Master back over Raiden. Và chúng tôi cũng chán này anh em, nhưng mà tôi sắp hết rồi. Chúng tôi sẽ cố gắng tôi giữ cái tinh thần lạc quan, bởi vì sắp đến trận đấu cuối rồi. Nhìn đặc lag anh nhìn cái màn hình trời. Ui, lag. Vâng. Thôi không, Tekken Master mất mạng rồi. Hay là Shady đi đốt hai ông gia sư với Tekken Master rồi. Yes sir, hay quá. Ép cho Tekken Master phải bị lại. Một tình huống mà tao không đánh lại mày, tao đi đốt mày. Chịu rồi. Chúng tôi cái game này có last week mà, đánh online last week không biết được thật. Đúng rồi. Thì anh em chúng tôi sắp ngủ mẹ đây. Tôi nằm sẵn ở trên giường, có thể ngủ bất cứ lúc nào. Chân tôi đặt sẵn lên giường rồi, tôi chỉ cần tắt stream phát là tôi có thể nghiêng người và lên giường và tôi ngủ luôn. Chân đặt sẵn lên giường rồi, chăn ở đây rồi. Ngủ sớm là tốt, mai còn cắt lại. Chỉ muốn nó xong nhanh nhưng mà hôm nay thấy có vẻ không suôn. Éo có thể ngờ được giải nó delay thế. Đang có 2 triệu rưỡi nên là xem, nhưng mà chắc là để stream lấy xong đi ngủ hết rồi. Anh em đang đi ngủ rồi. Anh em nào chưa đi ngủ thì comment lên em bảo đấy. Anh ở đâu Hà Nội á? Tôi ở Hoàn Kiếm. Hoàn Kiếm. Thật sao? Tin được chưa? Chuẩn, tôi ở Hoàn Kiếm nhé.
either way like earlier on. So Được there's chưa? definitely Chuẩn. potential. Đây rồi, em đến đây rồi. Đấy. Phong đội phong trò rồi. Đúng rồi. I don't know how many Ấy times kìa. we've had it. Ép. Thì gần anh rồi. Anh ở đâu? Anh ở hồ đấy gì? À, ôi rồi ơi. Quá, quá quỷ. Đây rồi, anh em tinh tinh cái cho tỉnh ngủ nào. Đấy. Quá mạnh đến với anh Kiên. Anh em tinh tinh phát nào. Đến nước. Tinh phát mấy anh em đang ngủ tỉnh luôn. Siêu cái mai hoa này sao tôi cho nước. phải lìn nghèo rất một tơi. Rất nghèo. Tức là cái là cái là giàu. Mai anh Kiên với cả Hoàng Béo có gặp nhau. Không, mai là Hoàng Béo cast cùng với cả Hậu Tiếp. Không rồi tối sẽ đi nhậu thì gặp. À không, tối đi liên hoan, phải đi nhậu đấy không? Lộn hết. Tối đi tổng kết giải đấu đấy. Mà liên hoan là có nhậu đúng không? Thì after party. Đúng rồi, cái đấy thì ai biết. After party. Không quay vlog lại không bao giờ đánh giải tiếp theo thì trong lúc chờ quay với quả vlog đấy. Hợp lý. Trong lúc chờ ví dụ như kiểu chờ màn hình như này có thể up lại giải đi chiếu vlog. Đúng rồi, mở vlog của mấy em xem một buổi liên hoan của cộng đồng mời ca viên ca chân gì đảo. Quả giải next gen sau để tên player thành tên pro player hết vậy. Ninja Killa 212 đánh Ninja Killa 213. Sau đi Fox 499. Em ở Thanh Hóa nghiệm môn này mà chả có ai chơi nên chán vãi, không biết là Hà Nội có ai có MK1 không? Hôm sau em ra Hà Nội chơi. Có chứ, bọn tôi vẫn họp thường xuyên vào 2 giờ chiều chủ nhật tại Ocean Ngọc Khánh, Ba Đình, Hà Nội. Ngày mai bọn tôi có giải đấu nữa cơ. Đấy, bọn tôi hoạt động thường xuyên. Em ở TH là ở Thái Hà. Thái Hà. Trung Bình người Thái Bình thấy chữ viết tắt. TH là ở đâu vậy? Em tưởng anh phải biết chứ. Anh đâu biết đâu. Thanh Hóa khổ. Okay. Không phải là anh nhảy chế hơi chậm thì anh phải TH là Thái Hà. Không, tập này là đang giờ buồn ngủ rồi anh, nên là cái đấy không trách được. Quay trở lại diễn biến trận đấu rồi. Diễn biến thì bây giờ mới để ý là xây đi pick GK nhưng mà có vẻ kết quả không thay đổi nhiều lắm. Ơi tôi vừa nói xong. Ui bật được. Save option. Không vô lô wake up. Chả hiểu sao nhưng mà match point cho Tekken Master. Tekken Master đây. Overhead. Timo. Giật. Shit. Được lắm. Sạch đâu. Đủ má. F1 chắc đá là server rồi. lại chuyên lại để tất cả tại server. Tekken Master cũng chơi cái chân nốt combo. Bro có định làm một series hướng dẫn game. Mình có mà, mình có một series, mình có đầy video hướng dẫn trên kênh. Mới đã lag đi rồi. À chưa. Mấy cái giải này đáng lẽ chia ra 2 ngày thì phải có một ngày test mạng hay gì. Đúng rồi. Kiểu đánh vòng loại xong gọi vào test mạng tầm 15 phút thì ok. Có bắn đi. Thôi thua đi, xây đi bảo thôi cho tao thua đi. Đi được. Bắn đi. Bắn đi được. Ôi rồi. Thôi cho tao thua, tao không chịu được nữa rồi. Lần này mấy ông cutter cũng chỉ biết cười.
Mẹ Pro Competition. Thoát rồi ở đây không chơi nữa. Just like that. Pro. Một tình huống tàu lượn siêu tốc đỉnh điểm của NetherRealm Studio. Chúng tôi cũng không biết nói gì hơn ngoài bó tay. Như này là chúng tôi sẽ yêu cầu rematch đánh lại trận cuối. Nhưng mà tôi nghĩ là trong trường hợp này là Shady bảo rồi đéo đánh nữa, chán rồi. Chán ngấy rồi, giật đánh được, chán đéo đánh nữa. Không, thực ra nếu mà thằng Shady là yêu cầu đánh lại thì có cửa là vẫn ăn được đấy. Nhà em làm quán pet nên là mua game về chơi mà đánh của mình, khi nào cơ hội em xếp ra được ok, được luôn anh em. Welcome. Nó là quán pet thì mà có pet plus thì nên giao lưu với mọi người trên mạng cũng được. Giao lưu mọi người online được, có pet plus thì hợp lý. Vẫn tính được đủ má. Game cũng cross platform rồi mà. Game cross platform thì vâng, chúng ta có chung kết nhanh thắng là Tekken Master và Faysal, và bây giờ chúng ta có chung kết tổng có giữa là Faysal và Tekken Master. Em bảo là quán pet mà bên đấy chơi game gì ấy mà không chơi MK. Chắc FIFA đấy nhất đấy. Hai toàn đá pet này. Đúng rồi. Tưởng mạng game thủ thế nào, hóa ra cũng như nhà mình. Absolute apex of Middle Eastern combat, and that is Faysal combat in the winner side grand finals versus Tekken Master and losers. Anh em đến đêm này vẫn theo dõi thì mẹ rất cảm ơn anh em rất nhiều, và nếu anh em chưa làm có thể bấm like buổi stream ngày hôm nay. Let's go. Đúng rồi. Còn nếu anh em mong muốn đóng góp được cho kênh để tôi có thể làm nhiều kèo đấu bip set hơn đấy, thì anh em có thể đăng ký tham gia chương trình hội viên. Đúng. Và với nhiều ưu đãi hấp dẫn là những khoản đóng góp của anh em thì tôi sẽ sử dụng để tạo kèo money match cho mấy anh em. Anh em hãy donate đi, nếu mà không donate tôi sẽ bảo để tắt kênh không stream nữa. Đi. A lot of risks, and they eventually came back to kind of bite him in the behind, right? Faysal held it down, did really well, obviously, to secure him the grand final spot in winners. But we are going to be seeing the run back over here, and then obviously anyone that is familiar with the double elimination bracket, it just means chơi thử online mà cặp mạng mất lag. Thì có thể là do mạng nhà bạn nát 2 nát 3. Có thể. Nếu mà PS mà đánh trên mạng nát 3 thì không đánh online được. Còn mạng nát 422 thì chơi ok. Mà lát thì có thể là cho đường truyền của đối thủ thôi. Mua Xbox đi vào trung bình độ xanh lá. Một kỳ 15-30 thì hơn. Anh không biết cái gói của Xbox là bao nhiêu nhé? Em chỉ dùng cái Xbox Game Pass thôi, nhưng mà Xbox Game Pass đáng tiền. Xbox thì chắc mua game rẻ, ấy chơi game, nó có cái Game Pass mà. Game Pass có Game Pass vào cuộc đời sang trang, chơi thoải mái. Tới được full bộ Halo với cả Forza Horizon cũng quấn phết. Đấy thì em đăng ký cái Game Pass chắc phải là hơn 5,5 mẹ rồi. Mỗi tháng 5-9k mà anh, vút. Xưa có mua thử cái gói 1 năm trên Divine Shop thì nó bán có 200.000. 200.000 ạ. Nhưng mà phải dùng app của nó, nhưng mà chơi game gì được ấy, trong 1 năm. Lời kết. Lời đấy. Đây là chúng ta sẽ bước vào trận chung kết của ngày hôm nay giữa Tekken Master và nhà vô địch đã bị nhiễm bệnh. Faysal. Faysal vẫn là Barca. Kết tông không đánh Ray được. Bán. Thì hay. Gặp cái thằng Shady thì rất là giật đấy, và qua cả game này rất là mượt. Không hiểu. Bán. Nếu không biết có phải ôi không biết có phải Raiden là kèo dưới với cả Kitana hay không mà Tekken Master không thích Raiden nữa. Hoặc là Baraka quen tay hơn.
Cái con Raiden theo em nhớ thì là con Kitana là Ammo còn được. Đúng rồi, Ammo còn được. Cái đủ. Cả Chameleon so là về thì khả năng convert combo luôn. Uplock. Sao lại dùng D2? Còn trên Baraka thì chọc chọc vẫn cũng Ammo được nhưng mà nó sẽ chết từ dao của cây đâu. Oh shit. Ui, convert luôn mà. Convert. Căng quá nhỉ. Convert từ 2P24 mà. Oh. Có quỷ. Đèo rồi. Faysal đánh rất tự tin. Rồi, bây giờ chúng tôi chỉ mong Faysal thắng thôi, để chúng tôi có thể đi ngủ. Ơi đây rồi. Ui, Một công đôi việc. ta vừa nói là anh để ý nhá, là Kitana đè cái quạt trúng Faysal. Faysal không chạy ra được. Nhưng mà phát đấy Faysal không chuẩn bị để panic tại vì sợ con Faysal chạy ra là lấy dao. Con vớt quỷ. Con vớt rất rất MKX. Con vớt rất MKX luôn. Có kinh nghiệm đấm quá nhiều Baraka trong Combat League. Đúng rồi. Hay quá, 1-0 rồi. Định float. Nhưng mà hết rồi. Hơi nhà quê tí nhưng mà không sao cả. 1-0 cho Faysal. But the chameleon just adds so much, and we're seeing so much of that individualistic, like Faysal flair being added and boosted up. Oh yes, no, the Faysal is playing this so incredibly well, and honestly, like Faysal in general has always been one of my favorite players to watch, especially with Kitana. He's Rồi, giờ chỉ cần thêm 2 game nữa rồi. Faysal chỉ cần làm tốt 2 game nữa rồi chúng tôi được đi ngủ. Cứ với đà này đánh là Tekken Master sẽ cúp sớm. Shit. Lại để tham gia rồi. Lại tan ca. Nhưng mà vừa nãy Tekken Master pick tham gia là vẫn thua Faysal đúng rồi. Đúng rồi. Nên là không có gì đảm bảo là đủ thay tướng nổi bật. Cầm Baraka khó rồi, nó học thuộc bá chấp quá. Grab luôn, không cho tham gia đi làm. Đấy vào kiểu gì? Ấy à? Pro đủ bạn đúng rồi. Oh shit. En combo để sang Belina. Rap. Của Faysal. Ui, như thua Panic. Quay Panic. Không dám một nút tại vì phát đấy là sợ Tekken Master là sẽ Zone này là kiểu zone của combo luôn. Rồi có tính toán luôn rồi. Không có combo rồi. Shit. Hammer. Float. Let's có combo. Sẽ đắt tiền. Float là có combo. J. Rồi, bách đá bắn chữa. Đấy là bắn. Kia ra zone lợi hơn là vào hộ. Ôi, bait uplock tốt. Thì 10%. Không bắn được. Ammo trong. Rồi. Bỏ đỡ không hợp lý. J. Vào bút hợp lý ra. Ấy à. Đây rồi, set up. Điệu ra. Combo rất thành điệu. Shit. Oh no. Bắt con Kitana này con vớt được cả 3 cái va của con Chameleon luôn. Lo mà. Ôi không. Đập đầu. Chắc vẫn sống nhé. Em nghĩ là vẫn sống. Em không đủ đam đâu. Nó có thành 900 máu à? Đâu 1.000. Gần chết. Chơi đi. Có giáp. Flash block. Nó vui vậy. Ôi. That was a good challenge, good poke there from Tekken Master. Take the trade over there and get the round. Tekken Master. He used the fatal blow as well, so if he were to lose the game for that, that would have been pretty heartbreaking. Quạt. Ném thôi. Hãy cùng ném thôi. Ôi, đều dây được. F-break. Được, quên nhầm, nhìn nhầm 3 meter. Được rock combo.
Ui chết. À đệt. Ok. AM trong AM. Nhưng mà của Tanya nó nhiều ít hơn. Đúng rồi. Okay, that is a clean confirm right there for Faysal has the Jade available. You're gonna see the Rất BK11. setup at any point off this gets. Úi giời ơi, Goro bán độ rồi. Cái để tay của con Goro nó rất là random nhá. Đúng rồi đấy. Wow, 47%, 18% rồi. Cái lì 47% bao fuck. 18. Cái để tay của con Goro rất là random nhá. Có lúc là rêu, có lúc thì không. I feel like this chameleon dropping is Mẹ công thức. how to use this cameo so well. And right now, I've never seen Tekken Master look Nào, game cuối đi, rồi lại về Baraka. flustered is the right word. Maybe lost. Lại về Baraka rồi. Seem like he knows how to approach this anymore, but he's gonna be switching back to Baraka. Baraka did get him some staple. Con Kitana khó chịu từ 11 sang 1. Ô không, thực ra Kitana X mới mạnh. Goro đây là lạ thế phải. Mà là con Goro nó cái đầu tay của nó đã là 2 rồi. Đúng rồi. Nhưng mà nó tùy một cái đòn nó mới cái dây sang được để là đầu tay cứng. Tùy đòn thôi. Không phải là đòn nào cũng dính được. Trung bình Kitana 11 là B231. Mitty B231. Mid low. Đánh rất aggressive đến từ vị trí của Tekken Master. Khỏi bóc lên mà. Quẹt. B4 chứ. Hello em yêu nhá. Bọn anh đang ngồi làm giải. Mong xong giờ mày chưa ngủ. Ai vậy? Còn vớt tín vậy. Thôi luôn rồi. Thôi. Mẹ thằng cây đô bán độ. Ây rồi. Đát lên là Milina. Ngồi. Thôi rồi. Tua là pen boy. Đây là mình point dành cho Faysal. Hay bút bán độ. Tua là pen boy. Bánh đát thôi. Rồi bắn trưởng, bắn súng. Try. Nhà đều bán quạt thôi. Qua thôi. Có phải VCS đâu bán độ lắm vậy. Cái định mệnh. Mất break rồi. Tekken Master mất break. Ôi bỏ đỡ không đúng lúc rồi. Quay đáp với chúng tôi. Lợi thế rất lớn cho Kitana. Phát đấy tưởng Faysal là sẽ đáp lên được đâu. Thì vừa đó các pha lên cho máu. Bây giờ cầm máu. Bây giờ hết sạch tài nguyên rồi. Mỗi bên một chạm. Có lợi cho Faysal nha, tại vì dính phát quay rồi. Tôi xong rồi. Tôi không bắn độ. Chết. Ôi trời ơi. Hitbox. Cần xem cần replay phát vào tay. Cho tôi xin replay. Đéo tin được hitbox kìa. Chịu. Đất anti-air. Chúng ta thấy một khái niệm low profile anti-air quá tuyệt. Mid low anti-air đỉnh. Quẹt vào đất anti-air được tôi cũng để. Phát đấy mà quýt là cúp rồi đấy. Trung bình hitbox game này nó rẻ. Chúng tôi cũng chịu rồi. Tournament, cơ hội được giành tournament point thứ 2 dành cho Faysal. Hình như là hitbox con Kitana bé quá nên là nó vô sẽ nó né được.
lại female. Không phải hitbox kia ra bản này cũng ngang hitbox như bản này. Đúng rồi. Hitbox nó sửa hitbox như mình nước ngang như Việt Nam rồi, nhưng mà con Kitana thì rất đống lỗi. Thành người đẹp bé quá. Combo này. Ôi combo này thôi xong tournament point thứ 2. Lại tournament point. Quá quỷ. Con ôm từ cái ném quạt à? Đủ mà. Quá quỷ. Oh shit. Vậy lìn Etue. Etue là chuẩn. Ôi trời. Chưa. Đây rồi. Mình ra cái break. Break đến từ Tekken Master. Ui. Ôi xong rồi. Không luôn mà. Cái quỷ. Bom set up ra rồi. Vào hộ. Ôi trời vào. Nó vào thật. Nhảy phải bồn như đấy. Giống vậy. Em nói thật. Thật hay. Float tiếp này. Combo luôn này. Đấy à, rất quỷ. Quay đầu lâu. Ôi thôi. Cây đồ bán độ. Thôi xong rồi. Dìa đờ mơ Tekken Master thua rồi. Dìa vô địch rồi. Mẹ Tekken Master thua tôi cũng hạnh phúc vẽ lìn. Mình thằng cu cất về nước. Dìa vô địch rồi. Faysal đánh căng mà. Faysal là giải trước là top 2 chứ. Sao? Còn giải đầu tiên nó không được đánh vì ban tổ chức chưa học vị trí địa lý nên là nó không được tham gia. Vâng, phỏng vấn Faysal thì anh hãy cho biết là cảm nghĩ của anh sau trận đấu với Tekken Master vừa rồi là như thế nào? Rồi, cảm ơn anh đã trả lời phỏng vấn. Có cái này rất là chân thực. Mấy qua full convert combo nó quỷ thật. Ai mà ngờ được. Đấy. Thôi. Bây giờ đến giật với nghe gần 3 giờ rồi. Ngủ ơi. Mai chúng ta còn gặp nhau nữa nhé. Ngủ ơi. Ngủ thôi. Hết giải rồi, may quá. Hết giải rồi. Chúng tôi chỉ mong hết giải thôi. Quá mà nha. Em thoát đi cô trước nha. Vậy. Ok anh em ơi, chúng ta đã có kết quả chính ở giải Trung Đông vừa rồi. Faysal là người vô địch do cái đánh bại Tekken Master ở trận chung kết tổng với tỷ số là 3-1. Một cái giải đấu rất nhiều thứ đã diễn ra, rất nhiều những cái hỉ nộ ái ố. Nhưng cuối cùng thì những điều mà chúng ta mong chờ đấy là Tekken Master đã trở thành cựu vương, nó đã xảy ra. Thật tuyệt vời. Tekken Master đã trở thành cựu vương của giải đấu. Tôi vui quá. Rồi rất cảm ơn anh em đã đồng hành cùng với bọn tôi, với tất cả chúng tôi ở tất cả đội ngũ anh em ngồi cắt giải cho đến giờ này, 3 giờ sáng rồi. Đó. Thì tôi sẽ hẹn gặp lại các anh em vào ngày mai với giải đấu Next Gen. Với giải đấu Next Gen cũng như là hai khu vực đây, Tây Âu và Bắc Âu của giải Mortal Kombat Pro Competition. Và ngày mai chúng ta sẽ có rất nhiều thứ để làm với nhau đấy. Chúng ta sẽ gặp nhau rất nhiều. Còn bây giờ thì bye bye anh em, chúc anh em ngủ ngon.